Nào các bạn nhìn này, hôm nay thì chúng ta sẽ vào cái bài đầu tiên của chương trình Inut. Các bạn nhớ là chúng ta sẽ sử dụng cái chương trình Inut của chúng ta là từ phiên bản 2020 đến 21 đến 22 và đến 23. Và tất nhiên là trong quá trình khi mà các bạn vào giao diện nó sẽ như thế này nha. Cũng giống như chương trình Photoshop đây thì cái việc đầu tiên của các bạn là sẽ phải tạo ra một cái khổ giấy, và khổ giấy đấy để phù hợp cho cái việc thiết kế của các bạn cho khách hàng. Các bạn lưu ý cho tôi cái việc đó. Và để muốn làm được điều đó thì bạn có hai cách. Cách số 1, bạn ghi cho tôi đó là chọn vào file và chọn vào Ctrl N, chính là tạo khổ giấy để thiết kế. Ok, và tất nhiên là Inut là một trong những phần mềm rất là mạnh về thiết kế tầm trung, có nghĩa là những cái gì kích thước mà chung chung, kiểu tầm trung nó vừa vừa thôi thì ok, thì Inut là giá trị là số 1 rồi. Và nó phục vụ đắc lực cho cái ngành thiết kế về 2D, về in ấn thì các bạn sẽ dùng cái này. Và tất cả những cái giá trị về hiệu ứng nó cũng rất là mạnh luôn, màu cũng đẹp luôn. Nên là các bạn sẽ sử dụng Inut cho tôi trong cái giá trị về thiết kế về 2D. Và trong đó thì nó có thiết kế bao bì nhãn mác, thiết kế bộ nhận diện thương hiệu, rồi thiết kế về áo thun, nó cũng có thể là thiết kế rất nhiều thứ nha. Rồi thì cái bước số 1 của các bạn đó là tạo ra khổ giấy mới cho tôi bằng Ctrl N, nhìn chậm. Bước số 2 là các bạn có thể chọn vào biểu tượng là New File như thế này. Các bạn có thể hai sự lựa chọn. Và tôi đang dùng bản Crack nhá, chứ tôi không phải dùng cái phiên bản 2024 và nó có một cái chế độ AI. Bởi vì thực ra đối với tôi cái đấy cũng không quá quan trọng lắm. Bởi vì chúng ta sẽ thiết kế và làm chủ được nó và kiểm soát được nó. Tôi sẽ kiểm soát nó bằng cách như thế này nhá. Nào, trong quá trình khi mà chúng ta tạo như vậy thì chúng ta ấn vào New File thì nó sẽ xuất hiện cho bạn một cái bảng nó giống như cái chương trình Photoshop hôm qua của chúng ta. Trên đây là cái khả năng phục vụ của chương trình Inut của chúng ta, được ký hiệu là chữ AI. Thứ nhất, bạn sẽ thiết kế cho những cái phiên bản trên mobile. Tại sao thiết kế cho mobile? Thì các bạn có thể thiết kế những cái hình ảnh để chúng ta có thể bán hàng trên TikTok. Chúng ta có thể thiết kế như thế này được. Rồi bên nước ngoài thì người ta có thể thiết kế cho những cái giao diện về app cho chúng ta trên điện thoại này sẽ là sao, web. Và tất nhiên là mỗi một cái thuộc tính như này thì nó đều có thông số bên tay phải phù hợp, bởi vì cái này nó đã đưa cho các bạn về cái chế độ làm việc tốt nhất rồi nha. Rồi tiếp theo các bạn sẽ chọn về in ấn, thì cái này là cái quan trọng nhất. In ấn là giá trị Inut, nó rất là tốt luôn, nó phục vụ cho ngành in của chúng ta. Thì cái in ngay lập tức nó sẽ mặc định cho các bạn mấy khổ giấy rất là đặc trưng, ví dụ A4, A3, B4, B5 đó. Video on phim thì bạn có thể xuất ra những cái file, ví dụ như là tạo ra các layer và chuyển sang After Effects thì các bạn có thể làm hoạt hình được nếu mà các bạn tách lớp. Và add Illustrator thì các bạn có thể như này đó. Thì cái giá trị hôm nay thì tôi đưa cho các bạn đến đó là giá trị vì ấn. Và trong giá trị vì ấn thì các bạn nhớ cho tôi đầu tiên là các bạn sẽ đánh tên file nhá. Cái bên tay phải của các bạn chính là tên file của thiết kế của chúng ta, là ví dụ thiết kế đồ họa bài 1. Đấy, ví dụ như thế, đây là bài mở đầu. Và tôi dạy cho những cái bạn là bắt đầu từ một con số 0, nên là các bạn sẽ phải đi chắc cho tôi. Chúng ta giống như xây nhà đấy, thì cái móng phải chắc. Móng mà chắc rồi thì bạn đi kiểu gì cũng được, không vấn đề gì cả nhá. Rồi tiếp theo ở xuống dưới đây thì cũng giống như các chương trình như là chương trình Photoshop của các bạn thôi. Thì cái Inut các bạn cũng đưa ra những cái tiêu chí về kích thước, nhưng phù hợp với giá trị về thiết kế. Trên phiên bản này in ấn thì tôi sẽ chọn vào cái kích thước rất là quan trọng, đó là kích thước về cm và mm. Những cái này khi in ra thì nó sẽ cầm nắm được nên nó sẽ tính theo đơn vị như thế này. Đó. Mọi người nhìn thấy cái này chưa nhỉ? Đó, vậy thì tôi sẽ chọn cm. Và lúc này tôi sẽ chọn một cái khổ giấy rất là quen thuộc đối với các bạn, đó là khổ giấy A4, một chiều là 21 và một chiều là 29.7. Và tiếp theo là tôi sẽ sổ xuống và tôi chọn là cm cho các bạn. Đó. Và lúc này chiều ngang của chúng ta là 21 và chiều cao của chúng ta là 29,7 cm. Và nó có khổ giấy, đây là khổ giấy nằm dọc. Còn nếu bạn tích vào đây thì 29.7 sẽ đảo ngược lên vị trí của 21, nên nó sẽ đảo ngược như này. Đó, khổ giấy nằm dọc và nằm ngang. Tiếp theo nữa thì các bạn sẽ có chữ Abort, bởi vì cái Abort này nó sẽ khiến cho các bạn là thiết kế ra, tại vì trong Linux của chúng ta có tính năng là dàn trang. Có thể thiết kế những cái như là catalog, profile, rồi các bạn thiết kế những cái menu, rồi những cái đó. Thì những cái gì liên quan đến nhiều tờ, nhiều trang thì các bạn có thể sử dụng cái Abort này được nhá, nhiều trang đó.
Và tất nhiên là đối với những cái kinh nghiệm đấy thì tôi sẽ hướng dẫn cho bạn sau khi chúng ta vào trong cái nền tảng đó, thì tôi sẽ hướng dẫn cho bạn chi tiết, bởi vì trong Inus nó có mặt mạnh nhưng nó cũng có những cái mặt yếu của nó. Đó. Tiếp theo xuống dưới nữa thì các bạn sẽ nhìn thấy cái vùng bleed chính là vùng bù xén. Vùng bù xén nhé. Và thường thường cái vùng bù xén này là 0.3. Ok, tôi sẽ ví dụ cho các bạn là 0.3. Tại sao thì tôi ấn grid trước đã nha. Có nhiều người bảo là thế tại sao phải 0.3? Nó có thể là 0.1, nó có thể là 0.2, nhưng tóm lại mặc định tôi cứ để 0.3 trước cho các bạn. Thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy cái khổ giấy của chúng ta nó có một cái nền tảng như sau. Đây tôi ấn vào grid cho các bạn nhé. Đó. Thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy là ngoài cái khổ giấy trắng chúng ta nó có một cái viền màu đỏ. Cả lớp mình nhìn thấy cái viền màu đỏ này chưa? Alo? Dạ thấy thầy ơi. Có nghĩa là khi mà chúng ta thiết kế xong nhé, cái ảnh thiết kế của chúng ta như thế này. Đó, cái ảnh thiết kế chúng ta đúng bằng khổ giấy A4. Bằng đúng khổ giấy A4 như thế này. Rồi chúng ta sẽ kéo sang trái bằng như này. Và trong ngoài chúng ta đổ một cái màu xanh chẳng hạn. Và các bạn lưu ý cho tôi là cái màu xanh này chúng ta là phiên bản thiết kế. Và đã là thiết kế thì các bạn có thấy là sau khi làm xong thì các bạn sẽ phải làm sao ạ? In trên giấy trắng không ạ? Alo? Alo, cả lớp mình có nghe được điều này không nhỉ? Dạ có thầy. Có nghĩa là sau khi làm xong thiết kế bạn mang đi in thì in cái thiết kế của bạn sẽ in trên giấy trắng chứ không ai in trên giấy đen nhé, các bạn nhớ nhá. Và lúc này sau khi in trên giấy trắng xong thì các bạn in xong rồi thì các bạn có đồng ý với tôi là chúng ta phải lấy con dao chúng ta cắt theo cái đường viền của màu xanh này ra để lấy cái thành phẩm ra không ạ? Alo? Vậy thì khi mà cắt như vậy thì các bạn sẽ gặp một số trường hợp như sau. Thứ nhất là cái viền của chúng ta giữa trắng và xanh này nó cứ nem nhem. Nếu bạn nào quyết định mà nhấn vào phần xanh mà cắt thì ngay lập tức là đôi lúc cái việc mà căn chỉnh của các bạn từ text chữ hình ảnh đôi lúc nó sẽ bị rất buồn cười, bởi vì lúc đấy nó không còn căn giữa nữa. Nên chính vì vậy mà trong câu chuyện khi mà cắt thì người ta sẽ phải làm sao? Chúng ta phải kéo sang bên tay trái rồi kéo bên tay phải. Đây là cái viền màu đỏ này, các bạn nhìn chưa? Đấy nhá. Và chúng ta viền màu đỏ như này này. Đấy. Sau khi viền màu đỏ xong thì các bạn nhìn nhá. Người ta đặt một cái ốc. Đây, ví dụ đặt một cái ốc này để làm gì ạ? Để người ta sẽ đặt thước cắt, nhìn chưa? Đây, D, và tôi sẽ đặt một cái thước cắt ở trên này, nhìn chưa? Tôi sẽ kéo ở đây. Thì các bạn có đồng ý với tôi là khi mà tôi đặt như thế này, tôi sẽ copy cái này sang bên này chẳng hạn, rồi tôi sẽ copy cái này sang bên này chẳng hạn. Đó, bạn nhìn chưa cái thước cắt chưa? Thì lúc này sau khi làm xong thì bạn hãy kéo cái nền xanh nó lên tận trên cho tôi. Và lúc này chúng ta sẽ kéo sang bên tay trái cho tôi. Và lúc này chúng ta sẽ kéo bên tay phải cho tôi để nó đi theo cái vùng bù xén này 0.3 đấy, chính là màu đỏ đấy. Vậy thì khi cắt thì các bạn có thấy là khi mà như này chúng ta đặt thước thì có phải cắt nhà không? Thì cái viền màu xanh của chúng ta luôn luôn chuẩn. Hình ảnh chúng ta cắt ra cực kỳ sắc nét nhưng lại vẫn đúng khổ. Các bạn nhớ nhé. Nên chính là cái vùng bù xén chính là cái vùng mà để cho chúng ta xén vào cái thành phẩm của chúng ta ra, nó không bị nem nhem trên cái phần mép của thiết kế của chúng ta khi in ấn nhá. Rồi bây giờ thì tôi sẽ lại quay trở lại với nền tảng tiếp theo, tôi lại tắt đi ạ. Rồi sau khi tắt xong thì tôi lại chọn vào file, tôi chọn vào new file và lúc này tôi chọn vào khổ giấy in ấn và tôi chọn vào A4 và chọn vào đơn vị là cm. Vừa rồi tôi đã giải thích cho các bạn cái vùng bleed rồi. Và đương nhiên là khi mà các bạn làm cho cái thương hiệu hay làm cho đối tượng về cho in ấn thì các bạn sẽ chọn vào hệ màu của chúng ta là CMYK. Hệ màu CMYK không phải là RGB nhá. RGB thì chúng ta thiên về Photoshop nhiều hơn. Và đã là CMYK thì các bạn lưu ý cho tôi là khi làm xong thì tuyệt đối là không bao giờ được xuất file rồi gửi thẳng trực tiếp cái ảnh của chúng ta qua Zalo, bởi vì như vậy cái hình ảnh của chúng ta nó sẽ bị sai màu. Và khi mà sai màu thì chúng ta không thể giải thích với khách hàng được, bởi vì khách hàng đâu có phải là giấy chuyên viên kỹ thuật. Khách hàng đâu có hiểu rằng là màu sắc nó phải như thế này như thế kia đâu, nên là đôi lúc cái màu sai thì người ta bảo là ôi sao màu xấu thế, thì lúc đấy bạn sẽ bị trả giá, là cái câu chuyện của chúng ta nó sẽ bị làm sao nói là xấu, là thậm chí là có những người ta sẽ không làm nữa, không làm thiết kế đến nữa. Đó thì các bạn lưu ý cho tôi là trong giá trị hệ màu thì tuyệt đối là CMYK thì không bao giờ được gì xuất ra file ảnh, export ra file ảnh sau đó gửi qua Zalo, gửi qua Facebook nhá. Rồi còn tiếp theo nữa là các bạn sẽ nhớ về đây cho tôi nữa là gì ạ? Khi mà các bạn muốn chụp về cái CMYK thì bạn có thể chụp màn hình thì cái màu nó cũng không sai, và lúc ấy chúng ta có thể paste sang Zalo một cách rất là nhanh chóng.
Và cái này sẽ giúp ích cho các bạn là giữ được cái nền tảng về thiết kế của các bạn một cách đúng nghĩa. Bởi vì sao? Khi mà chụp như vậy thì đôi lúc cái thiết kế khách hàng người ta sẽ không lấy được thiết kế của các bạn. Và tiếp theo nữa thì các bạn sẽ nhìn xuống dưới thì nó sẽ có độ cái phần độ phân giải của chúng ta nó PPI là 300, giống như là nếu mà các bạn làm website thì nó sẽ là 72 đến 150. Còn nếu mà các bạn làm in ấn thì nó phải từ 300 đổ lên nhé, các bạn nhớ nhé. Thì chất lượng bao giờ nó cũng cao hơn. Rồi, sau khi đã làm xong toàn bộ tất cả những tiêu chí đấy, từ tên đến kích thước, chiều dài, chiều rộng, rồi abort, rồi vùng bleed, rồi tiếp theo là hệ màu, rồi độ phân giải của chúng ta là 300, thì các bạn sẽ tích vào biểu tượng cho tôi chính là grid, chính là tạo ra một khổ giấy đầu tiên cho việc thiết kế đồ họa cho các bạn. Đó, tôi giải thích từ nãy giờ các bạn sẽ nhìn thấy là rất là kỹ rồi. Và lúc này sau khi tích xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi đã có một nền tảng, một khổ giấy, được chưa? Và cái khổ giấy đầu tiên cũng giống như chương trình của Photoshop đây, thì cái việc đầu tiên của các bạn là các bạn xem sao ạ? Các bạn sẽ học về cái cách lấy lại giao diện cơ bản đầu tiên của chương trình Linux của chúng ta. Chúng ta chả biết là siêu hay không ở đâu, không cần biết, nhưng quan tâm là chúng ta sẽ phải làm sao học được và làm được. Và đã học được làm được thì phải là thực tế nhé, các bạn nhớ nhé. Và cái giá trị đầu tiên mà các bạn được học đó là tôi phải chỉ cho các bạn là lấy lại giao diện cơ bản ban đầu của chương trình Linux của chúng ta. Thì các bạn sẽ chọn vào thuộc tính là Windows. Chúng ta sẽ chọn vào Workspace và chúng ta sẽ chọn vào End Reset. Essential Classic, có nghĩa đây là thuộc tính cơ bản đầu tiên của nó. Và khi tích vào đây thì giao diện nó sẽ được mặc định như thế này. Và tất nhiên cũng giống như chương trình Photoshop thôi. Các bạn hãy tích vào mũi tên tam giác, mũi tên bên tay phải của các bạn ở góc trên màn hình đấy. Và tích vào đây thì cái khung hình của các bạn làm việc rất là rõ, được chưa? Lúc này các bạn sẽ có một cái khổ giấy ở giữa. Chúng ta có công cụ bên tay trái, có các thuộc tính bên tay phải, rồi các hiệu ứng lệnh ở phía trên. Đó. Và tất nhiên là chúng ta sẽ làm việc cái này rồi. Và công việc đầu tiên mà các bạn bắt gặp đó là chúng ta sẽ ấn vào biểu tượng là Ctrl cộng và Ctrl trừ và Ctrl số 0 giống như chương trình của Photoshop. Ctrl trừ là thu nhỏ khổ giấy, Ctrl cộng là phóng to khổ giấy và Ctrl số 0 là trở về định dạng full màn hình khổ giấy nhá. Bạn nào có bút thì bạn ấy sẽ ghi lại cho tôi cái cho chắc chắn, được chưa? Rồi, ghi lại nhá. Rồi, Ctrl cộng là phóng to để chúng ta thiết kế vẽ những đối tượng một cách chi tiết hơn. Ctrl trừ là thu nhỏ để nhìn được tổng quan đối tượng thiết kế. Và Ctrl số 0 là trở về định dạng màn hình nhanh nhất để cho các bạn nhìn thấy kỹ hơn những cái gì mà thiết kế trong cái tờ giấy của chúng ta. Được chưa? Và tất nhiên cái tờ giấy này của các bạn nó cũng có một cái tính năng là Ctrl Shift H. Ctrl Shift H là full toàn bộ màn hình nó trắng hết cho các bạn. Ctrl Shift H. Và Ctrl Shift H nó sẽ trở về ban đầu cho các bạn. Đó, thế thôi. Rồi, sau khi mà đã làm xong thì bây giờ chúng ta sẽ đi đến một cái thuộc tính mà các bạn lưu ý cho tôi là cái trong cái thiết kế về Linux của chúng ta nó có một cái gọi là đổ màu. Và trước khi đổ màu thì tôi sẽ dạy cho các bạn về cái tiêu chí là đây là một phần mềm thiên về màu sắc, thiên về bố cục. Thì màu thế nào gọi là màu đẹp? Màu thế nào gọi là màu theo thương hiệu thì về nhà các bạn lên Google tìm cho tôi mấy cái keyword như sau. Thứ nhất, màu theo thương hiệu. Màu theo thương hiệu thì các bạn có thể search những từ khóa như là banner hay là poster hay là logo. Đó. Các bạn có thể search về và tìm về những cái thương hiệu mà các bạn mong muốn. Ví dụ cho nhà hàng thì màu sẽ ra sao, nội thất ra sao, mỹ phẩm ra sao, kiến trúc ra sao, rồi những hàng gia dụng ra sao. Và tất nhiên là tìm một cái chủ đề thì bạn phải tìm cho tôi 10 thương hiệu thì bạn sẽ rút ra những cái thương hiệu đó. Trong quá trình khi mà các bạn tìm rồi bạn sẽ học hỏi được cái tiêu chí người ta chọn màu rất là kỹ, bởi vì nó được chọn từ một người designer có uy tín, hay cũng là một người đứng đầu của một công ty đã được lâu năm người ta nghiên cứu về hệ màu của các đối thủ rồi thì người ta sẽ ra một cái màu của thương hiệu họ. Thì ít nhất chúng ta cũng nắm bắt được cái màu thương hiệu là gì. Phần thứ hai, chúng ta nắm bắt được cái gu trên thị trường là gì, bởi vì những thứ chúng ta đang search là những thứ người ta đang vẫn truyền thông quảng cáo online hay quảng cáo offline cho các bạn. Nên chính vậy nhiều lúc là tôi khuyên cho những cái bạn mà nào mà khi mà đi học về thiết kế đồ họa xong thì cái bạn phải trải qua 3 công ty. Công ty thứ nhất là công ty về in ấn. Cả nhà mình nghe cái điều này chưa ạ? Alo. Dạ có thế ạ.
Các bạn nhớ một điều rằng là khi các bạn qua được cái công ty lớn thì bạn sẽ làm sao ạ? Bạn sẽ là nơi tất cả các thiết kế đồ họa trên thị trường nó đổ về để nó in ấn. Thì ít nhất là bạn sẽ làm sao? Bạn có hai thứ. Một là bạn nắm được gu thị trường. Thiết kế cho cái bao bì nhãn mác là như thế này, thiết kế cho cái logo như thế này, thiết kế một cái poster như thế này. Và bạn lại có thêm một cái nữa là rất tuyệt vời, đó là bạn có một cái kho, gọi là kho file của người ta gửi cho các bạn. Ở cái công ty lớn ấy, các bạn sẽ nắm bắt được là khi đã có kho file, bạn sẽ nắm bắt được, bạn có thể xào nấu, bạn có thể là xây dựng một cái hồ sơ xin việc của chúng ta kỹ hơn. Và tất nhiên giai đoạn 1 là giai đoạn bạn đi đến công ty lớn, bạn sẽ làm được 6 tháng, bạn sẽ có kinh nghiệm. Và ít nhất sau cái kinh nghiệm đấy thì bạn hãy xin xuống dưới xưởng. Để thứ nhất là bạn sẽ ra là một cái giá trị như sau, là bạn còn sau này còn có biết là báo giá, thậm chí là có thể nói chuyện với khách hàng được. Là cái in như này bao nhiêu tờ sẽ in được, và in như này sẽ là bao nhiêu tiền, và khi in như này sau đó thì cái vấn đề là bạn đã tính được lãi suất rồi. Nên tôi nói cho các bạn biết là làm lương thiết kế này trả được bao nhiêu, nhưng khi mà bạn đã là người có uy tín, bạn làm dịch vụ cho tôi thì cái số lương chúng ta không cố định. Các bạn lưu ý cho tôi việc đó nha. Các bạn hiểu cái này chưa? Alo. Dạ hiểu thầy ơi. Rồi Dạ có thầy ạ. đến cái công ty Có thứ ạ. hai, tôi đang nói lộ trình cho các bạn nhé. Đến cái công ty thứ hai thì đó là cái công ty về truyền thông. Và công ty này thì các bạn sẽ vào bắt gặp là các bạn sẽ làm trong bộ phận là hình ảnh, bộ phận về video hay bộ phận nào đó để phục vụ cho truyền thông online. Đó là ví dụ trong bộ phận marketing của các bạn. Đó, các bạn có thể xin vào đó làm phòng đó. Thì các bạn sẽ thiết kế banner, thiết kế poster, thiết kế standee. Thì cái người làm việc, bạn sẽ làm việc với bộ phận của trưởng marketing là gì, bộ phận cái content là gì. Sau đó với những cái giá trị bạn thời gian bạn tương tác với họ, bạn sẽ rút ra một cái kinh nghiệm mà tại sao họ lại làm content như này, tại sao họ dùng hình ảnh này. Thì bắt đầu chúng ta khởi mở những giá trị, đó là thế nào gọi là tư duy thiết kế thương mại. Nó phải phù hợp với đối tượng người dùng, mục tiêu của chúng ta là ai, sau đó để chúng ta dùng câu từ ra sao, chúng ta dùng hình ảnh ra sao. Mà lúc đấy chúng ta không đứng vai trò là cá nhân của chúng ta làm ra nữa, mà chúng ta đứng vai trò là khách hàng để nhìn vào bản thiết kế của bạn nó có tương tác không. Đó. Và ít nhất là có nhiều người còn biết cách là lên một cái chiến dịch ra sao để làm cho thiết kế chúng ta bắt mắt hơn, chúng ta sẽ làm cho nhiều người tương tác hơn. Học xong cái đó đến phần thứ hai, các bạn sẽ có một cái phần rất tuyệt vời, đó là một ngày đẹp trời bạn có cơ hội để về kinh doanh. Bạn sẽ kinh doanh dựa trên nền tảng là bạn hiểu về mỹ thuật, hiểu về thiết kế. Thì đấy là giá trị số 2. Các bạn nhớ nhá. Tôi nói ở trên trường, tôi nói cho tất cả các bạn sinh viên, thậm chí là cái điều này điều cực kỳ quan trọng. Tôi nói cho các bạn biết. Có nhiều người nói cứ bảo là ok Hàn Lâm nó phải thế này thế nọ, nhưng mà trong túi là không có đồng nào thì cũng vứt mà. Nên các bạn nhớ một điều cho tôi là tại sao chúng ta phải đi học được cái điều đó. Thậm chí là sau khi kết thúc khóa học của thầy Khánh, những các bạn nào làm marketing thì ok thì lại chúc mừng các bạn. Còn bạn nào mà chưa đi học thì hãy đi học marketing đi. Để thứ nhất là chúng ta có thể truyền thông chính bản thân của chúng ta. Và ít nhất một ngày đẹp trời thì chúng ta có thể làm về kinh doanh được. Đúng không ạ? Và cái kinh doanh thì chúng ta hiểu về hình ảnh rồi, chúng ta hiểu về người dùng thì chúng ta cứ thiết kế, và dựa trên phiên bản này chúng ta học về Google này, chúng ta học về Facebook này, chúng ta học về YouTube này, chúng ta học về TikTok này, chúng ta học về Shopee này, đấy, có Lazada, rất nhiều thứ cho các bạn. Thì lúc này các bạn sẽ hình thành một cái giá trị là chúng ta kiếm thêm rất nhiều nguồn thu nhập khác nhau. Và tất nhiên lúc này nó sẽ không cố định giá trị là kinh phí lương của các bạn được bao nhiêu nữa rồi. Tiếp theo đến phần thứ ba là sau khi bạn chọn những giá trị công ty số 1 và công ty số 2 và đến công ty số 3 là công ty về nhận diện thương hiệu. Công ty về nhận diện thương hiệu thì nó sẽ nằm ở giá trị là các bạn sẽ thiết kế từ cái logo. Sau khi thiết kế logo xong thì bạn sẽ làm nhận diện thương hiệu cho nó từ bao bì nhãn mác, rồi thiết kế bộ văn phòng, thiết kế các ấn phẩm truyền thông cho nó, thiết kế website, thiết kế kênh, thiết kế YouTube. Và bạn là người phải vẽ ra một cái kế hoạch chương trình cho nó trong vòng 1 năm sẽ đầu tư bao nhiêu tiền, mỗi một tháng đầu tư bao nhiêu chương trình,
từ một tháng đấy sẽ ra số tuần là bao nhiêu chương trình, việc thiết kế bao nhiêu cái banner, thiết kế bao nhiêu cái voucher, thiết kế bao nhiêu cái chiến dịch để các bạn lên, và cuối cùng là một ngày các bạn sẽ lên được bao nhiêu. Và dựa trên cái nền tảng đấy thì các bạn phải, đối với một cái người ta vẽ một cái chương trình chiến dịch nhận diện thương hiệu đấy, người ta phải rút ra một cái kinh nghiệm là sau mỗi cái chương trình đấy thì tôi sẽ kiếm được bao nhiêu khách hàng, và khách hàng đấy là tương tác trực tiếp chúng ta qua những kênh như sau, ví dụ Facebook, YouTube hay cái gì đó, Zalo, Zalo. Và sau khi mà kiểm định được đấy thì chúng ta rút ra một cái kinh nghiệm là chúng ta đầu tư một cái khoản tiền là và chúng ta được bao nhiêu khách hàng, và mỗi khách hàng đấy thì chúng ta được bao nhiêu tiền. Vậy thì một tháng chúng ta sẽ suy được bao nhiêu tiền, các bạn thấy không ạ? Và đến cái công ty đấy thì tất nhiên là chúng ta không phải vào là giá trị tổng quát đâu, mà chúng ta vào được xem cái cách người ta vận hành, rồi chúng ta có các bộ phận tại sao nó phải khăng khít với nhau, thì lúc đó chúng ta mới làm được. Các bạn hiểu cái điều tôi muốn nói chưa? Alo? Đã hiểu thầy ơi. Và sau khi cái việc này thì tôi cũng rất là hy vọng là các bạn tự khai thông cho mình, nếu bạn nào khai thông rồi. Chứ còn nhiều người, tôi thật cho bạn biết là có nhiều người cứ bảo là ok em học marketing. Nhưng học marketing nhưng mà vấn đề là đấy là chỉ là tiếng thôi, còn cái vấn đề là học là em học truyền thông ok, nhưng mà thực ra là chả giúp được ai, chả giúp được mình, và thậm chí là không đem lại khách hàng thì vẫn đi. Thậm chí là bạn truyền thông đến cái sản phẩm đến tay người dùng cũng không truyền thông được, thì làm nào bây giờ? Ok, vậy thì có nghĩa là chỉ có tiếng này không có miếng đó, thì vẫn đi nhá, các bạn nhớ cho tôi về đó. Rồi có nhiều người bảo là thầy ơi em muốn chỉ làm ở nhà thôi, em muốn tìm cái công việc để có thể làm online. Vậy thì công việc online thì nó phải làm sao? Vậy thì chúng ta đặt câu hỏi là khách hàng ở đâu? Khách hàng ở đâu ạ? Khách hàng ở đâu đứng trước mặt tôi ạ? Thì các bạn nhớ một điều rằng khách hàng ở đâu thì chúng ta phải tương tác. Vậy thì có nhiều người bảo như vậy thì khách hàng ở trên mạng là chắc chắn rồi. Khách hàng ở xung quanh chúng ta, khách hàng ở trong cả nước, thậm chí khách hàng có nước ngoài cũng có nha. Rồi. Vậy sau khi mà chúng ta tìm được khách hàng ở vị trí rồi thì làm thế nào để khách hàng có thể cho họ biết rằng là mình là dân designer, mình là đang làm ra những cái thiết kế mà họ đang rất mong muốn, họ đang rất cần về những cái thứ thiết kế giống như mình cho họ. Thì các bạn có thấy là đối với những người nó sẽ có hai hình thức xây dựng bằng tiền. Xây dựng bằng tiền nghĩa là sao? Ok, chúng ta học về truyền thông quảng cáo thì chúng ta phải chạy quảng cáo hay là up lên gì đó thì bạn truyền thông cho nó, thì bạn bằng tiền. Còn loại thứ hai là dùng bằng sức, là bạn sẽ làm thiết kế xong bạn phải up lên Facebook cá nhân này, bạn xây dựng group này, rồi bạn đăng lên những cái group về cộng đồng về design này để chúng ta kiếm những cái việc đó. Tất nhiên lên trên đó thì nắm thầy nhiều ma, có nhiều người thì vào khen tới tất, nhưng có những người thì chê. Không quan trọng, cái quan trọng nhất là em khen như thế thì ngày nào em cũng phải ra, em phải ra được sản phẩm. Và đôi lúc trong cái số lượng khách hàng trên cái group đấy hay là bất cứ ai đó thì người ta thấy rằng bạn là phong cách hợp với họ, thì tất nhiên họ inbox riêng. Và để muốn inbox riêng thì người ta phải xem về con người của em, vào tìm hiểu Facebook cá nhân là gì. Bạn này rất đáng tin. Và trong quá trình khi làm việc đầu tiên, các bạn không thể nào mà đòi hỏi là ok phải truyền tiền cho tôi rồi tôi mới làm. Không, hãy trở thành một con ong cần mẫn, chúng ta làm cho họ thấy đẹp. Bạn yên tâm một điều rằng sau này chúng ta sẽ có rất nhiều cơ hội. Tất nhiên trong cái giá trị đấy bạn làm rất là nhiều rủi ro, có thể bị lừa nha. Ok, thì vừa rồi tôi vừa chia sẻ cho các bạn về cái giá trị đó là gì, khách hàng ở đâu, rồi khách hàng, và tìm hỏi hiểu họ nên ra sao đó. Và tất nhiên là bạn chỉ làm từ 1 đến 3 sản phẩm thôi, còn nếu mà 10 sản phẩm thì bạn không làm được, bởi vì lý do là chúng ta không có đủ sức để làm. Và tính để muốn biết được rằng chúng ta thu nhập bao nhiêu thì bạn phải tính nhá, một cái logo là bao nhiêu tiền, được không ạ? Và bạn có đội nhóm bạn làm không? Một cái thiết kế banner là 300.000. Đấy. Vậy nếu mà vậy thì chúng ta nhận được 5 cái thì chúng ta được bao nhiêu tiền? Vậy thì làm thế nào để nhận được 5 cái, nhận thế nào để nhận được 10 cái logo? Thì đấy là cả một cái câu chuyện của chúng ta xây dựng thương hiệu cá nhân và xây dựng thương hiệu của chính cái thứ mà bạn mong muốn. Đó. Các bạn hiểu chưa? Và lúc đó sau khi hiểu được điều đó thì các bạn sẽ không bao giờ có giá trị là chúng ta định vị là chúng ta đi làm là lương được bao nhiêu nhá. Các bạn lưu ý về đây cho tôi. Rồi. Ok, phần đó là phần chia sẻ. Bây giờ đến phần thứ hai cho các bạn. Tôi đã lấy lại giao diện rồi. Được chưa? Thì cái màu sắc của chúng ta nó sẽ có những cái thuộc tính như sau, là các bạn về tìm hiểu cho tôi màu sắc theo ngành nghề, màu sắc theo gì? Theo sắc độ. Bởi vì các bạn sẽ nhìn cho tôi là trong cái bảng màu của Illud của chúng ta nó có bảng màu như thế này. Và các bạn sẽ nhìn thấy rằng ở đây chúng ta sẽ có khu vực màu sáng, khu vực màu tối. Bạn chỉ cần nheo mắt lại thôi bạn sẽ nhìn điều đấy. Khu vực nào là khu vực màu sáng thì bạn có nhìn thấy vàng viết cái thứ là sáng, còn đây là trung gian và đây là những khu vực tối. Vậy thì người ta sẽ có là độ đậm,
trung gian và sáng, sắc độ của thiết kế của chúng ta nó phụ thuộc vào màu. Tiếp theo phần thứ hai của các bạn đó là gì? Đôi lúc chúng ta phải có màu nóng, màu lạnh. Màu nóng là thiên về sắc ấm, màu lạnh là thiên về sắc gì? Sắc xanh này, các bạn nhìn chưa? Đó, các bạn có hiểu sơ bộ như vậy. Rồi tiếp theo sau khi mà màu xong thì các bạn sẽ phải tìm hiểu theo màu sắc theo ngành nghề. Ví dụ làm điều hòa thì người ta có chọn màu đỏ mấy không? Ít. Nhưng mà thiên về màu xanh rất nhiều. Làm với mỹ phẩm thì có thể thiên về màu xanh lá cây. Đó, và làm về đồ ăn có thể là màu đỏ, đúng không? Làm về nội thất có thể phải thiên về nâu xám chẳng hạn. Đấy. Những cái màu đấy là những cái màu mà chúng ta đã tìm hiểu qua kỹ rồi. Nhưng chúng ta phải tìm hiểu thêm một cái nữa, đó là màu sắc theo độ tuổi. Bởi vì những cái người thuê chúng ta là những doanh nghiệp, và đã là doanh nghiệp thì họ rất là tín ngưỡng, và đã là tín ngưỡng thì đôi lúc người ta muốn chọn màu theo thương hiệu của họ, phù hợp với mệnh của họ. Vậy thì bạn thấy, nhưng mà em không biết mệnh rất đơn giản. Vậy trong quá trình khi mà mình thiết kế, mình phải đòi hỏi họ mấy cái việc như sau. Người ta phải cung cấp cho mình là cho em hỏi anh cần thiết kế cái gì. Thiết kế ra một cái tờ rơi A4, ok, kích thước rồi. Cho em hỏi cái người đứng đầu là gì, thì đôi lúc chưa cần hỏi mà chúng ta nhìn vào logo họ là biết ngay rồi. Vậy nhưng mà chúng ta cứ phải đặt câu hỏi là cái tuổi người đứng đầu ra sao để chúng ta có thể bám sát theo cái màu tương sinh tương khắc với họ. Đó, ví dụ tôi thì sinh năm 1982, tôi là mệnh thủy, và tất nhiên là tôi sẽ rất hợp với màu xanh rồi. Tôi hợp với màu trắng, màu vàng rồi, đúng không ạ? Màu xanh thì thuộc hành thủy rồi, màu trắng thuộc hành kim rồi, màu vàng thuộc hành kim rồi. Kim sinh thủy thì tôi sẽ hợp với giá trị đấy. Còn thích nữa thì tôi có thể nói là tôi rất là hợp với phương Bắc, phương Nam, Đông và Đông Nam. Đấy là những cái giá trị. Và tất nhiên khi mà mình nghiên cứu kỹ như vậy thì sau này chúng ta có những cái nền tảng. Khi biết đâu được, chúng ta gặp khách hàng, chúng ta có thể nói chuyện dài hơi với họ được. Tần số chúng ta mọc lên rất là nhanh. Và vấn thứ hai nữa là phần trước nữa thì tôi đã nói cho các bạn biết, đó là về cái cách thức mà chúng ta truyền thông ra sao, chúng ta hiểu về truyền thông ra sao. Thì lúc đấy thì có phải đến gặp doanh nghiệp để chúng ta nói được ngay lúc đầu, chúng ta nảy ra một cái giá trị, một cái bảng kế hoạch cho việc phát triển thương hiệu như thế nào, họ dùng bao nhiêu tiền cho việc quảng cáo đó. Thì có phải nói như vậy thì có phải ngon không ạ? Ngay tức người ta sẽ cho em thử, và tất nhiên thử thì bạn đã có một cơ hội có thể làm từ A đến Z đối với thương hiệu. Và đã làm từ A đến Z thì người ta sẽ trả tiền theo tháng cho các bạn. Và lúc đó thì chúng ta không phải là làm đâu ạ, mà chúng ta sẽ có những bộ phận anh em làm cùng với chúng ta. Đó, rất là đơn giản như vậy. Vậy thì cái màu sắc của chúng ta nó tượng trưng cho giá trị là sắc độ, đậm, trung gian, sáng. Thứ hai, màu sắc tôi đã nói là màu xanh ngành nghề, và màu thứ ba là màu theo độ tuổi nhé. Và lúc này chúng ta sẽ học về cái cách đổ màu, được không ạ? Ok, các bạn ghi đi cách đổ màu như sau. Và hôm nay tôi sẽ mượn một cái công cụ như sau, đó là công cụ hình chữ nhật. Các bạn nhớ nhá, tôi sẽ mượn cái công cụ này tôi vẽ ra. Và trong cái quy trình khi vẽ ra xong thì các bạn nhớ cho tôi là tôi phải trở về cái công cụ phím V. Đó. Và lúc này để rất lạnh, sau đó thì tôi ấn vào Ctrl cộng. Và đôi lúc Ctrl cộng của các bạn có thể bị lệch sang trái hoặc lệch sang phải. Thì bạn giữ phím cách trên bàn phím cho tôi để dịch chuyển sang phải, sang trái, lên trên và xuống dưới. Rất dễ dàng. Làm sao để cho đối tượng nằm giữa cái màn hình để chúng ta có thể bao quát và nhìn nó dễ nhất nha. Rồi. Và tất nhiên là một đối tượng khi vẽ ra nó gồm có hai thành phần. Thứ nhất là màu đối tượng. Các bạn sẽ nhìn thấy bên Photoshop thì nó gồm hai cái ô màu, nhưng bên này thì nó lại có một cái ô màu, và phần thứ hai là một cái khung thủng bên trong gọi là viền. Và cái này là màu đối tượng. Thì các bạn sẽ nhớ một điều rằng để muốn đổ màu đối tượng thì chúng ta chọn vào màu. Đó, các bạn có thể đổ theo cách này. Đấy, các bạn đổ đâu phát được màu đấy, không cần phải dùng an đen, căn xuống đen làm gì à? Illusion là cứ chọn ăn. Đấy, các bạn nhìn là chọn làm luôn, không cần phải mất thời gian. Và tiếp theo thì các bạn sẽ nhìn thấy là ở đây nó có một cái viền, nhớ nhé. Và lúc này thì các bạn nhìn là muốn đổ màu thì chọn vào màu, muốn đổ viền thì phải tích vào viền. Và đã vào viền rồi thì bây giờ bạn thích đổ màu nào được màu đấy luôn nhá. Đấy ạ, bạn sẽ thích đổ màu nào được màu đấy luôn nhá. Rồi, ok. Và tất nhiên là bây giờ bạn muốn quay trở về màu thì bạn lại chọn về màu cho tôi, lại đổ màu như bình thường. Và đổ màu như này là chọn những màu cơ bản. Và đã là màu cơ bản thì các bạn nhớ là nó sẽ không phải là phương pháp tối ưu cho việc đổ màu. Bởi vì các bạn màu này các bạn sẽ phải dùng những cái giá trị như sau, là dùng màu theo mắt. Mà dùng màu theo mắt mỹ thuật của các bạn thì cũng có thể là yêu cầu cái màu xanh này nó đậm lên một tí, hoặc nó nhạt lên một tí, thì bằng cách nào thì bạn tích đúc vào đây cho tôi, và tôi sẽ dùng mắt chẳng hạn, tôi sẽ kéo đây là trầm hơn này, nhìn thấy chưa? Và tiếp theo tôi muốn có một cái viền thì tôi sẽ làm sao, tôi tích vào đây và tôi sẽ chọn một cái viền khác chẳng hạn. Đó.
Các bạn có nhìn thấy điều mà tôi muốn nói chưa? Nhìn thấy chưa? Alo? Cả nhà mình có nói đó không? Dạ thấy thầy ơi. Rồi, vậy thì các bạn hiểu về cách đổ màu và cách đổ viền rồi nhá. Rồi, các bạn hiểu về cách đổ màu rồi, cách đổ viền rồi. Nhưng trong thiết kế đôi lúc tôi lại không muốn là tôi muốn là mất cái viền đi. Tôi không muốn cái viền này nữa thì các bạn nhớ vào đây cho tôi nào. Muốn tác động vào viền thì chúng ta chọn vào viền. Được chưa? Sau khi chọn vào viền xong thì bạn sẽ ấn vào biểu tượng gạch chéo cho tôi thì ngay lập tức nó mất viền. Đó. Rồi Ctrl Z lại thôi. Rồi cũng có những người khi thiết kế thì bảo là không, em muốn để viền cơ nhưng em lại không muốn để màu, em muốn làm mất màu thì có được không? Thì các bạn nhớ cho tôi một giá trị là muốn làm mất màu thì lại phải tích vào màu. Và tiếp theo bạn ấn vào biểu tượng gạch chéo trên cái ô bên tay trái công cụ của các bạn thì ngay lập tức mất màu. Đấy, hiểu về bản chất của chúng ta là cách đổ màu như vậy, được chưa? Rồi tiếp theo, trong cái quy trình khi mà các bạn hiểu về cái thuộc tính về đổ màu rồi chọn màu như thế nào cho nó phù hợp rồi, bạn có thể chọn. Thì ở đây người ta cũng có một cái cách khác, đó là đổ màu theo thương hiệu của người khác. Đổ màu đứng trên vai của người khổng lồ. Người khổng lồ là ai? Là những người có kinh nghiệm, những người mà ra trường trước chúng ta, vào nghề trước chúng ta, không tính theo tuổi tác. Các bạn nhớ nhé. Vậy thì màu của họ ở đâu? Thì các bạn nhớ một điều rằng hồi xưa thì nó còn vất vả là đi tìm một cái thiết kế này, phải mang về để đi scan, không có máy ảnh đâu các bạn. Bây giờ với cái điện thoại của các bạn, bạn vào trung tâm siêu thị rồi bạn lên trên mạng search những cái từ khóa như poster, standee, rồi tờ rơi, tờ gấp, menu, catalog, rất là nhiều luôn. Và bạn tải một thương hiệu của bạn người ta về thì lúc này nó sẽ có trong một cái bản thiết kế, nó gồm có những cái thành phần như sau. Một là nó sẽ có bố cục, hai là nó có chữ, và ba nó sẽ có màu cho các bạn để học hỏi. Vậy tội gì mà mình không học hỏi cái màu của họ? Bởi vì làm sao, cái cữ mắt người ta đã chọn màu đã tốt rồi. Và trong một bản thiết kế thì không nên dùng quá nhiều màu. Trong một bản thiết kế thì không nên dùng quá nhiều chữ. Đó. Nhiều phông chữ. Đó. Vậy thì chúng ta học bằng cách nào? Thì lúc này để muốn học được điều đó thì tất nhiên tất cả những cái file bạn mong muốn học hỏi thì nó đều là file ảnh. Nên chúng ta sẽ học cách là đưa ảnh vào trong Innote. Các bạn có thể chọn như sau là các bạn sẽ chọn vào file cho tôi, và lúc này các bạn sẽ chọn vào công cụ là Ctrl Shift P, chính là đưa file nhé, ảnh vào trong cái chương trình Innote của chúng ta. Được chưa? Rồi sau khi mà các bạn ấn Ctrl Shift P xong thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái màu sắc. Đây ạ, các bạn nhìn thấy màu của Gucci chưa? Đấy ạ, các bạn sẽ nhìn thấy là đây là những cái màu mà chúng ta hay bắt gặp. Đấy, màu đấy ạ. Màu quá đẹp luôn. Và các bạn nào mà học về blend màu ấy mà dùng toàn những cái màu theo của thương hiệu như này thì sau này bạn sẽ chỉnh màu theo gu thương hiệu, chứ không phải là chọn xanh, đỏ, tím, vàng nữa. Vậy thì sau khi mà đối tượng mà đưa vào xong thì các bạn sẽ thấy là đối tượng tồn tại dưới dạng ảnh. Thì bạn muốn là copy màu trong đây nó gồm có bao nhiêu màu thì bạn hãy vẽ cho tôi những cái giá trị sau. Bạn vẽ là một cái ô, được chưa? Sau khi vẽ một cái ô xong thì các bạn sẽ làm sao? Dùng phím Y ngắn, chỉ thẳng vào cái màu đó thì ngay lập tức là chúng ta sẽ có được cái màu thôi ạ. Đó, giữ shift chỉ vào. Thế là chúng ta có được cái màu số 1. Tiếp theo tôi lại giữ gì ạ? Tôi lại vẽ một cái màu thứ hai. Đoạn này chưa liên quan đến công cụ nhé. Rồi tiếp tục cả màu số 2 tôi lại chọn vào Y ngắn, tôi chọn vào đây, màu sẽ rất là trầm luôn, các bạn nhớ nhé. Đấy, tôi nhìn đi ạ, các bạn sẽ nhìn thấy tôi có màu số 2. Rồi tiếp theo các bạn có thể chọn một cái màu thứ ba của các bạn, ví dụ các bạn sẽ giữ phím Alt trên bàn phím và chúng ta kéo vào đây. Chúng ta sẽ có một cái màu thứ ba là các bạn có thể lấy màu da người, ví dụ Y ngắn các bạn chỉ vào đây cho tôi. Đó, tôi có 3 màu, được chưa? Và đây là cái 3 màu tôi mong muốn tôi học được cái này, được chưa? Nó rất là đơn giản như này thôi. Rồi, vậy thì sau khi đã có 3 màu xong thì các bạn hãy nhớ một điều rằng đã chọn được màu, dùng phím Y ngắn chỉ vào. Và tất nhiên phiên bản 2023 thì bạn có tính năng nhé, Y ngắn và giữ shift như này thì bạn chỉ vào màu chỗ nào thì sẽ nhận được trục lợi. Nhiều chưa? Rồi, sau khi làm xong thì bây giờ chúng ta sẽ phải đưa cái màu này vào trong cái bảng màu cho chúng ta. Để sau này khi thiết kế thì chúng ta sẽ dùng màu của thương hiệu. Được không ạ? Thì các bạn lưu ý cho tôi là sau khi copy màu xong, và cái này chúng ta phải luyện cữ mắt của chúng ta rất tốt nhé. Chúng ta luyện như này. Chúng ta sẽ có một tính năng như sau là chúng ta sẽ đưa màu vào trong bảng màu bằng cách như sau. Thứ nhất,
Các bạn sẽ chọn vào cho tôi từng phần, được chưa? Đây là phần đấy. Chúng ta quét qua cả ba cái giá trị như thế này, được chưa? Chúng ta quét qua cả ba giá trị như này. Thì trong phần này các bạn sẽ nhìn thấy đây nó sẽ có một cái lệnh cho các bạn, đó là New Color Group. Và khi bạn tích vào đây một cái thì ngay lập tức nó sẽ có một thuộc tính cho các bạn đây ạ. Các bạn có nhìn thấy cái này của tôi chưa nhỉ? Alo? Dạ thấy thầy ơi. Ở đây nó có một cái đặc biệt như này cho các bạn, thì các bạn phải để ý cho tôi, đó là cái phần Convert to Global. Cái này thuộc tính dành cho những màu theo thương hiệu, có nghĩa là làm màu theo thương hiệu nhé. Các bạn nhớ cho tôi cái phần này nhá. Và khi tích vào đây một cái thì ngay lập tức ấn OK, thì chúng ta tạo ra ba cái màu này trong bảng màu này luôn, nhưng nó khác nhau ở chỗ nào? Nó có biểu tượng tam giác nhỏ góc. Các bạn có nhìn thấy tam giác nhỏ góc chưa? Alo? Dạ vâng có ạ. đấy. Rồi nó khác gì cái màu trên. Rồi bây giờ các bạn sẽ nhìn vào đây. Đôi lúc các bạn ấn vào Ctrl Shift H là full màn hình này. Khi đi thiết kế, bạn thiết kế cho tôi một cái hình đầu tiên là card visit. Tiếp theo thứ hai, bạn sẽ thiết kế cho tôi một cái tạp chí. Rồi bạn thiết kế một cái voucher giảm giá. Rồi các bạn sẽ thiết kế cho tôi một cái như này. Đây là cái màu của chúng ta. Tiếp theo chúng ta sẽ có một cái chữ này, chúng ta tích thẳng vào đây. Đây là cái chữ của chúng ta, là có thể là thiên về logo. Tôi đặt vào đây và tôi chọn những màu hồng. Tôi sẽ copy cái màu hồng này sang bên này. Có thể đánh một cái từ khác đi. Chúng ta sẽ đánh một cái từ khác đi. Rồi, tiếp theo cũng tương tự như vậy, tôi giữ phím Alt và tôi copy sang đây, và tôi sẽ copy như này, tôi sẽ đánh như thế này, được chưa? Rồi, tiếp theo tôi sẽ kéo xuống đây một tí nữa, thì tôi sẽ làm sao tôi kéo ở đây cho các bạn. Đấy, có nghĩa là cái thuộc tính của chúng ta thì khi làm về thiết kế thì có phải là chúng ta sẽ dùng những cái màu về theo thương hiệu của chúng ta là màu xanh đồng nhất không ạ? Các bạn hiểu cái này của tôi chưa nhỉ? Alo? Dạ Dạ rồi ạ. có. Thế rồi thầy ạ. Nhưng khách hàng này yêu cầu như sau: em ơi, cái nền màu xanh này cần phải thay đổi một tí, có được không? Chết. Bây giờ mình làm hàng chục ấn phẩm nha, bây giờ bảo là thay đổi một tí thì có phải là còng lưng lại thay đổi từng cái mà không? Thì đối với cái này nó có một cái đặc biệt là tôi không ấn vào đâu cả, tôi chỉ cần tích thẳng vào cái màu đó. Nhìn nhá. Và sau khi tích thẳng xong thì các bạn sẽ nhìn thấy cái hệ màu của chúng ta nó có được cái này là CMYK. Chúng ta có thể đẩy cái này sáng lên. Ngay lập tức thì sao? Ấn OK nhá. Nhìn này, các bạn chỉ nhìn ấn OK thử xem nhá. Rồi, vậy thì cái này của tôi, cái này của tôi, cái này của tôi và cái này của tôi sẽ ấn đổ màu này. Nhìn đổ màu chưa? Nhìn đổ màu chưa? Rồi, bây giờ các bạn nhìn này, tôi chỉ cần là đổ màu bằng cái màu của tam giác thì bạn được quyền làm sao ạ? Nhìn nhá, tôi tích đúp vào đây. Tôi chỉnh màu cho nó tối lại. Thì các bạn có nhìn thấy tất cả các màu nó đều chạy theo không ạ? Nhìn thấy chưa? Alo? Rồi. Có nghĩa là mình sẽ thay thế hàng loạt luôn khi khách hàng yêu cầu. Rồi, tiếp theo cũng tương tự như vậy, tôi chọn vào số 1, tôi chọn vào số 2, tôi chọn vào số 3, tôi cũng chọn từng cái màu này. Và chữ em ơi, chữ cái màu này nó phải sáng lên, nó phải thiên vào màu vàng cơ. Thì bây giờ tôi hỏi bạn nhé, tôi sẽ đổ cái màu này. Sau khi đổ xong tôi có thể tích màn hình ra và tôi lại tích đúp vào. Các bạn nhớ một điều là tôi muốn đẩy lên vàng, tôi kéo phát là tự khắc tất cả các chữ đều vàng hơn cho các bạn. Nên chính vậy cái global cho các bạn chính là cái cách lưu một cái bộ màu vào để làm nhận diện thương hiệu, là vì thế. OK. Thế tôi đã chỉ cho các bạn về một trong những cái mẹo đấy rồi. Bây giờ tiếp theo. Rồi, bây giờ thì tôi sẽ giới thiệu cho các bạn về cách đổ màu. Đổ màu như thế. Bây giờ thì chúng ta sẽ học về cái công cụ đầu tiên của cái chương trình của chúng ta, đó là công cụ về. Rồi. Nào các bạn sẽ nhìn vào đây. Công cụ đầu tiên mà chúng ta học đó là công cụ về phím V. Nhớ nhá. Nó được ký hiệu là Selection, được ký hiệu là chữ V, có tính năng thoát và dứt lệnh. Nó có những tính năng như sau, các bạn có thể ghi dấu cộng. Tính năng đầu tiên là thoát và dứt lệnh. Tính năng thứ hai của các bạn lưu ý nhá, đầu tiên là thoát và dứt lệnh. Tính năng thứ hai là gì? Dịch chuyển đối tượng sang phải, sang trái, lên trên và xuống dưới. Tính năng thứ ba của đối tượng của chúng ta là công cụ phím V, nó có tính năng là thay đổi kích thước của đối tượng của chúng ta. Và tính năng cuối cùng của cái công cụ V của chúng ta là khi ra góc chúng ta có thể xoay được cái biểu tượng đó, được chưa?
Rồi, lúc này chúng ta sẽ ấn vào Ctrl trừ và tôi thu nhỏ toàn bộ và tôi xóa hết đi bằng đen ET, xóa rất nhanh, được chưa? Ctrl Shift H là không full màn hình nữa, và lúc này tôi sẽ vẽ cho các bạn xem nhé. Ctrl cộng này, phóng to này, được chưa? Rồi, bây giờ chúng ta sẽ mượn một cái công cụ đầu tiên, nó công cụ hình chữ nhật, chúng ta vẽ ra. Sau khi vẽ xong thì các bạn sẽ nhớ một điều rằng là tôi đang ở công cụ đó là không phải là phím V, mà tôi đang là công cụ phím M. Và khi vẽ xong thì các bạn thấy là đây là đối tượng trên một bản thiết kế. Thường thường nó có thể bị to, thường thường nó có thể nằm sai vị trí, thì tôi muốn dịch chuyển cái này sang bên tay phải. Thì lúc này tôi cầm được kéo này thì nó lại vẽ ra một cái đối tượng mới. Thì có nghĩa là chúng ta chưa có giá trị và rất lệnh. Thì công cụ đầu tiên của các bạn là thoát và rất lệnh để trở về phím V giúp tôi. Được chưa? Rồi, phần thứ hai của các bạn là gì? Tính năng thứ hai của công cụ phím V là có tính năng dịch chuyển đối tượng sang phải, sang trái. Các bạn lưu ý cho tôi này, sang phải này, rồi kéo sang trái này, rồi kéo lên trên này, rồi kéo xuống dưới này. Đây là giá trị cho các bạn. Và tất nhiên là trong quá trình khi kéo như này thì bạn giữ cho tôi những cái giá trị như sau. Bạn kéo xong bạn giữ Shift thì nó sẽ thẳng hàng, nhìn thấy chưa? Rồi các bạn kéo từ trên xuống thì thẳng hàng, nhìn thấy chưa? Nó rất là thẳng hàng cho các bạn. Đấy. Rồi tiếp theo trong quá trình khi mà các bạn dịch chuyển thì các bạn có thấy là thế ơi, nhưng mà em muốn dịch chuyển từ bên tay trái vào bên tay phải là bao nhiêu, thì bạn nhớ cho tôi là tích vào đối tượng và tích thẳng vào công cụ, tích đúp vào công cụ phím V. Lúc này các bạn sẽ nhìn thấy một cái bảng mo cho tôi là bảng dịch chuyển. Nó có horizon là theo chiều nằm ngang và vertical là theo chiều nằm dọc, ngang đây và dọc đây, được chưa? Lúc này các bạn sẽ đánh cho tôi một cái thông số như sau. Ví dụ đây là chiều nằm ngang, bạn dịch chuyển cho tôi là cộng thêm, ví dụ tôi ấn vào dấu cộng, tôi ghi là 1 cm chẳng hạn, được chưa? Cộng 1, ấn enter này. Đấy, nhìn thấy chưa? Rồi tôi ấn lại cho các bạn xem nhá. Tôi tích vào đây, tôi gõ vào đây cộng này. 10 luôn. Mình cho enter này. Các bạn có thấy là dịch chuyển sang phải là 10. Rồi cũng tương tự như vậy, tôi tích đúp vào đây và tôi sẽ chọn vào giá trị là tôi sẽ ấn vào biểu tượng là giữ trừ 10. Thì các bạn sẽ nhìn thấy nó sẽ sang bên tay trái cho các bạn. Vậy đi, sang trái, sang phải bao nhiêu cm? Thì đấy là việc của chúng ta có thể dùng cái công cụ V. Tích đúp vào đây chúng ta sẽ có làm sao? Cộng vào đây, chúng ta sẽ có giá trị là cộng. Chúng ta cộng 5 enter. Thì lúc này chúng ta sẽ thấy là lúc này nó sẽ xuống dưới, Ctrl Z lại. Chúng ta tích đúp vào đây, chúng ta sẽ có một giá trị là gì? Trừ 5 và enter như này thì các bạn sẽ thấy lên trên. Đó, vậy thì dịch chuyển sang phải sang trái. Thì ngoài ra chúng ta có thể dịch chuyển bằng máy theo cái thích thứ mà chúng ta đang tìm hiểu. Rồi, vậy thì vừa rồi tính năng thứ hai tôi đã dứt lệnh cho các bạn xem. Thì bây giờ chúng ta sẽ đến phần tiếp theo, đó là thay đổi về kích thước đối tượng. Một đối tượng vẽ ra thì các bạn nhớ một điều rằng trở về phím V nó có tính năng thoát và dứt lệnh. Tính năng thứ hai là dịch chuyển đối tượng sang phải sang trái và lên trên xuống dưới, và dịch chuyển theo chiều chéo cũng có nhé, các bạn nhìn thấy chưa? Rồi. Và cái tính năng thứ ba là thay đổi kích thước đối tượng. Để muốn thay đổi kích thước đối tượng thì các bạn sẽ để ý vào đối tượng khi mà vẽ ra. Nó gồm có 8 đầu điểm chốt cho các bạn. Ví dụ 1 điểm chốt, 2 chốt, 3 chốt, 4 chốt, 5 chốt, 6 chốt, 7 chốt và 8 chốt. 8 cái đầu điểm neo này nó sẽ khiến cho các bạn có thể là dịch chuyển hoặc là thay đổi kích thước bằng cách như sau. Bạn cầm đây, bạn kéo này là chiều cao nó thay đổi là từ trên xuống dưới, hoặc từ dưới lên trên, hoặc từ trên xuống dưới, từ dưới lên trên, rồi sang phải, rồi lại sang trái rồi lại sang phải. Đó, và thậm chí là bạn có thể thay đổi hai chiều nó khi ra góc ở bên trong. Và tất nhiên là khi kéo như này thì các bạn sẽ thấy là cái hình thì chúng ta sẽ có thể bị méo sang trái sang phải. Thì trong quá trình khi kéo thì bạn giữ phím Shift cho tôi để nó tuân thủ theo giá trị đó là đồng dạng. Phím An là đồng tâm, Shift An là đồng dạng và đồng tâm nhá. Rồi. Và tiếp theo cái giá trị của chúng ta nó có nhiều kiểu lắm. Ví dụ chúng ta chọn là file, bởi chúng ta chọn vào công cụ về phần plate. Chúng ta chọn một đối tượng người mẫu chẳng hạn, chúng ta đây, ok tôi chọn vào đây. Lúc này sau khi một đối tượng xong thì nó cũng giống như đối tượng trên, nên nó chỉ khác nhau là cái này là màu và cái này là ảnh thôi. Và các bạn chỉ khi tích vào đây nó cũng có các đầu điểm neo cho các bạn. Thì lúc này chúng ta có thể cầm đối tượng này thay đổi kích thước bằng cách là cầm này, kéo sang phải như này thì là lật đối tượng, kéo sang trái như này này, và kéo lên trên là như này này, và kéo xuống dưới này như này này. Đó. Và nhất định là giá trị về trong Photoshop
hay là in nút thì tuyệt đối là không bao giờ được làm méo hình và méo chữ. Đấy là nguyên tắc. Nên chính vì vậy mà cái câu chuyện của chúng ta nó sinh ra cái việc như sau là các bạn sẽ chuột phải, chọn vào biểu tượng, chọn vào transform, các bạn nhìn chưa? Và lúc này chúng ta sẽ có lệnh là gì ạ? Ở đây nó sẽ có một cái lệnh cho các bạn. Chúng ta chọn vào biểu tượng là Ctrl Shift D chẳng hạn như này, nhìn thấy chưa? Thì chúng ta có thể điều chỉnh, nhưng cái bảng này nó quá vội thì chúng ta có thể dùng cái phương pháp như sau. Các bạn nhìn này, để muốn kéo từ phải qua trái, từ trái qua phải, từ trên xuống dưới thì bạn dùng cho tôi một cái lệnh rất là quan trọng, mở ngoặc đóng khung, đó là lệnh O, mirror. Các bạn nhìn thấy chưa? Đó, các bạn sẽ dùng cho tôi lệnh O cho tôi trên bàn phím, và lúc này chúng ta sử dụng cái lệnh là giữ phím Shift trên bàn phím và kéo sang phải và kéo sang trái thì chúng ta sẽ lật rất là chính xác, sang phải sang trái, giữ Shift sang phải sang trái, là lật từ trái qua phải, phải qua trái, từ trên xuống dưới, giữ Shift và kéo rất khoát như này thì chúng ta sẽ lật rất chính xác và không bao giờ méo hình cho các bạn. Ví dụ không bao giờ bị trường hợp như thế này, không bao giờ bị trường hợp như này. Đó, thấy chưa? Vậy thì tôi đã nói cho các bạn về cái cách thức thay đổi về kích thước của biểu tượng rồi. Bây giờ chúng ta sẽ đi đến vào phần thứ cuối cùng, đó là phần 4, đó là phần xoay biểu tượng của chúng ta. Thì các bạn nhớ một điều rằng là để muốn xoay biểu tượng thì chúng ta ra góc biểu tượng bên ngoài. Và lúc này nó sẽ có biểu tượng xoay cho các bạn, thì bạn cầm đối tượng này bạn xoay giúp tôi. Đây gọi là xoay tự do. Và các bạn lúc xoay theo máy thì bạn giữ Shift cho tôi, thì xoay như này là mặc định của máy nên nó sẽ đi theo từng cấp độ 1 và nó cứ giật như này đó, thấy chưa? Rồi, rất là đơn giản như này cho các bạn. Thì cái công cụ đầu tiên phím V của chúng ta đã học xong. Rồi, tiếp theo bây giờ thì chúng ta sẽ đến một cái nền tảng cơ bản tiếp theo, đó là về tính năng về copy đối tượng. Vừa rồi tôi vừa dạy cho các bạn về phóng to thu nhỏ. Tôi dạy cho bạn về cái cách là dịch chuyển đối tượng, thay đổi kích thước đối tượng, rồi xoay đối tượng đó, và dịch chuyển đối tượng sang phải sang trái thì phải làm sao cho nó thẳng hàng. Rồi thì về nhà thì các bạn cứ làm thôi, được chưa? Rồi bây giờ chúng ta sẽ đi đến tính năng tiếp theo của đối tượng input của chúng ta là tính năng copy. Nào, để muốn copy một đối tượng thì chúng ta sẽ vẽ một đối tượng ra trước. Rồi sau khi vẽ xong thì các bạn sẽ nhớ cho tôi một cái điều như sau, là tôi có một cái màu cho các bạn. Và lúc này để muốn copy một đối tượng trong phiên bản input của chúng ta, nó sẽ có lệnh như sau là Ctrl C và Ctrl V. Thì ngay tức tôi tạo ra một layer thứ hai, và đối tượng khi copy xong thì thường nằm phía trên, các bạn sẽ nhìn thấy chưa? Đây là một cách copy. Cách copy thứ hai của các bạn cũng hay dùng, đó là giữ phím Alt và kéo đối tượng sang phải, cũng là cách copy đây. Các bạn có thể giữ phím Alt và kéo sang trái, cũng là cách copy, và cầm đối tượng giữ phím Alt đẩy lên trên, rồi cũng copy và giữ phím Alt kéo xuống dưới, cũng là cách copy. Đấy nhá, nó giống như chương trình Photoshop của các bạn có thể dùng như vậy. Nhưng cái cách copy nhiều nhất trong thằng Input thì người ta dùng như sau, các bạn nhớ nhá. Lúc này chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng. Bước 1 là chọn vào biểu tượng, cách copy này. Bước 1 chọn biểu tượng. Bước 2 chọn vào Edit. Bước 3 chọn vào Ctrl C là Copy. Sau đó các bạn sẽ chọn vào Edit. Chúng ta chọn vào Ctrl F là Copy đối tượng gốc lên trên. Và các bạn ấn vào Ctrl F thì ngay lập tức nó sẽ sinh ra một đối tượng giống hệt như đối tượng gốc, nhưng lại nằm ở phía trên cho các bạn. Nên lúc này tôi đổ màu cho các bạn xem nhé. Đấy, các bạn nhìn đổ màu cho nó nằm đúng vị trí đấy nên các bạn không nhìn được. Nhưng khi kéo ra thì các bạn sẽ nhìn thấy là chúng ta đang nằm ở trên đầu. Cũng tương tự như vậy thì cái lệnh của chúng ta là Ctrl C và Ctrl F là copy đối tượng lên trên. Được chưa? Bây giờ chúng ta sẽ chọn vào đối tượng, chúng ta lại chọn vào Edit, chúng ta lại chọn vào Ctrl C là Copy và Edit. Chúng ta chọn vào Ctrl C và Ctrl B bò, Ctrl C, Ctrl D bò, chính là copy đối tượng xuống dưới đối tượng gốc. Và khi xuống dưới đối tượng gốc thì tôi đổ màu cho các bạn xem, các bạn sẽ không nhìn được thấy điều gì cả, bởi vì đối tượng lúc này copy ra đã được xuống dưới cái lớp màu đỏ là đối tượng gốc rồi. Nên các bạn nhìn này, tôi kéo màu đỏ ra mới nhìn được. Ok, vậy chúng ta tổng hợp lại một tí, đó là gì? Lệnh copy chúng ta có những cái lệnh như sau, đó là copy xuống dưới. Mà copy xuống dưới thì chúng ta dùng lệnh là Ctrl C là copy và Ctrl B bò là copy xuống dưới.
Còn để muốn chúng ta copy lên trên thì chúng ta dùng lệnh là Ctrl C là copy và Ctrl F là copy lên trên đối tượng gốc. Ok, lớp mình hiểu đoạn này chưa nhỉ? Các bạn ơi, các bạn nghe được đoạn này chưa? Dạ rồi ạ. Thầy ơi. Rồi, Rồi. tôi đã giải thích rất kỹ cho các bạn rồi. Bây giờ thì chúng ta sẽ đi tiếp một giá trị nữa, đó là cách cho lên trên xuống dưới đối tượng. Được chưa? Bình thường thì tôi có thể các bạn dùng input không nhất thiết phải dùng layer làm gì cho đau đầu đâu, bởi vì làm sao sau này chúng ta thích quản lý thì cũng dễ mà, nhìn chưa? Nào, bây giờ tôi sẽ có 3 đối tượng. Đối tượng thứ nhất là màu vàng, đối tượng thứ hai tôi sẽ để là màu xanh, và đối tượng thứ ba nữa thì tôi sẽ để là một cái màu tiếp theo, đó là màu xanh lá cây. Tôi có 3 màu, tôi đặt cái này là màu cam đi. Được chưa? Tôi có 3 màu sắp đặt như này. Và lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy cái miếng màu xanh lá cây của chúng ta đang ở phía trên, sau đó đến miếng màu xanh lam, sau đó để các bạn đến màu cam. Thì làm thế nào để cái màu xanh lá cây này xuống dưới đối tượng? Thì các bạn sẽ có một cái tổ phím là Ctrl ngoặc vuông bên tay trái, chính là làm cho đối tượng chúng ta xuống dưới một lớp nhé. Ctrl ngoặc vuông tay trái thì các bạn sẽ nhìn thấy xuống dưới màu xanh. Rồi cũng tương tự như vậy, tôi ấn vào Ctrl ngoặc vuông bên tay trái lại xuống dưới tiếp nữa thì các bạn sẽ nhìn thấy. Được chưa? Rồi cũng tương tự như vậy, chúng ta sẽ có một lệnh là Ctrl ngoặc vuông bên tay phải là lên trên một lớp và Ctrl ngoặc vuông bên tay phải là lên trên một lớp nữa. Thì các bạn sẽ nhìn thấy là chúng ta quản lý được giống hệt như Photoshop. Đấy là lên trên và xuống dưới một lớp thì dùng lệnh là Ctrl ngoặc vuông bên tay trái, Ctrl ngoặc vuông bên tay phải. Trái là xuống dưới 1, phải là lên trên 1. Đó. Và người ta cũng có một cái tổ phím cho các bạn, đó là Ctrl Shift ngoặc vuông bên tay trái là xuống dưới tất cả và Ctrl Shift ngoặc vuông bên tay phải là lên trên tất cả. Các bạn hiểu cái đoạn này chưa nhỉ? Alo? Rồi ạ. Rồi, sau khi mà đã hiểu được đoạn đấy rồi thì chúng ta sẽ vào bài tập đầu tiên, đó là thiết kế background. Và đã là thiết kế background thì chúng ta sẽ đi liền với cái giá trị là chúng ta ứng dụng nó làm thế nào. Và cái ứng dụng như vậy thì nó có thể là thiết kế được những cái gì. Thì đây là những cái bài học đầu tiên chúng ta về quản lý thiết kế. Được chưa? Chúng ta quét qua cả 3 và chúng ta xóa đi. Rồi, giữ phím cách trên bàn phím có thể dịch sang phải, sang trái, lên trên và xuống dưới. Ctrl cộng là phóng to, Ctrl trừ là thu nhỏ và Ctrl số 0 là trở về định dạng màn hình. Lúc này chúng ta sẽ mượn một cái công cụ như sau, đó là công cụ về hình chữ nhật. Được chưa? Chúng ta vẽ vào đây. Được chưa? Tôi vẽ một cái đối tượng mà không cần phải đánh kích thước, bởi vì sao? Đây không phải là bài đó. Và lúc này các bạn sẽ chọn vào đối tượng đó là màu xanh lá cây, thì bạn muốn phóng to nó lên thì bạn nhớ cho tôi có một lệnh mà tôi hay dùng. Có nhiều bạn có thể dùng 5 chuột, có bạn dùng phím là Alt Ctrl, dùng 5 chuột giữa thì cũng có thể được. Nhưng đối với tôi thì tôi hay dùng theo phương pháp cá nhân của tôi là tôi dùng phím Z luôn. Phím Z trên bàn phím chính là phím kính lúp. Các bạn phóng to lên như này. Sau đó bạn giữ phím cách, bạn đẩy sang như này và tôi trở về phím V nhá. Rồi, được chưa? Thì cái phương án đầu tiên là tôi có một hình chữ nhật, thì cái chữ nhật là một trong những cái hình mà đứng top 1 luôn về tất cả những phiên bản thiết kế hiện tại trên thị trường. Ví dụ banner, poster, standee, tờ rơi, tờ gấp, menu, catalog, thiết kế cái gì nó cũng dùng hình chữ nhật. Đúng không ạ? Vậy thì chúng ta hãy bám sát vào cái hình chữ nhật này để làm sao chúng ta tạo ra cái bố cục nó phù hợp. Đây ạ. Thì lúc này tôi sẽ chọn cho các bạn xem một cái giá trị như sau, là tôi tích vào đối tượng đó. Tôi muốn tạo ra một phiên bản copy thì tôi sẽ chọn vào như sau, tôi ấn vào Ctrl C là copy và Ctrl F là copy lên trên đối tượng gốc. Và đã là đối tượng gốc rồi thì tôi có thể chọn cho nó một cái màu sắc như sau, là màu sắc sáng hơn. Tôi không chọn màu trắng nhá. Rồi, sau khi chọn như này thì tôi kéo từ dưới lên trên để thay đổi kích thước của nó. Được chưa? Tôi vừa dạy xong. Thì với một đối tượng như này thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi đã tạo ra một cái nền tảng, và cái này nó khá giống như một cái phong bì thư. Cái này nó khá giống như một cái card visit. Bởi vì làm sao? Chúng ta có thể đặt logo vị trí này, chúng ta có thể đặt tên công ty ở chỗ này, chúng ta có thể đặt địa chỉ ở đây, chúng ta có thể ghi email ở đây. Thế là tự nhiên chúng ta xong. Tất nhiên nó chưa đẹp, bởi vì sao? Tôi mới học. Còn đẹp hay không? Rồi có nhiều người bảo là thầy ơi, vậy thì thầy dạy cơ bản như thế nào và nâng cao nha. Thì tôi hỏi bạn là để muốn làm ra một sản phẩm thiết kế thì người ta sẽ dùng cơ bản kết hợp với nâng cao để làm ra sản phẩm. Trong một cái card visit thì cái nào gọi là nâng cao? Nào, các bạn hiểu về cái chuyện mà làm một card visit chưa? Lớp mình đã bao giờ làm một cái card visit chưa? Alo? Dạ chưa. Vậy thì một cái card visit, một cái thẻ theo kiểu như là cá nhân, ví dụ vậy thì chỗ nào nó gọi là cơ bản và chỗ nào gọi là nâng cao, mà trong khi đó nó chỉ có một hình chữ nhật này.
một chiều là 9 và một chiều là 5.5. Trên đấy có logo, có tên công ty, sau đó có tên mình, chức danh, địa chỉ điện thoại, email, chấm hết. Vậy thì cơ bản đâu nâng cao đâu. Đó, nó phải thiên về kinh nghiệm làm nào, đúng không? Thì các bạn nhìn vào đây cho tôi. Lúc này tôi quay trở lại, tôi thay đổi kích thước thì lúc này tôi có này. Và trong một bản thiết kế thì bạn lưu ý cho tôi cái việc này. Nó sẽ phải có gì? Sắc độ. Sắc độ là gì? Có màu đậm, có màu nhạt, có màu trung gian, rồi có màu sáng. Nó có tỷ lệ to là miếng hình to, miếng hình nhỏ và miếng hình vừa. Vậy thì một bản thiết kế nó sẽ đạt được cái tiêu chí đó là gì? Cơ bản cho giá trị về mỹ thuật. Được chưa? Và lúc này tôi sẽ chọn vào vị trí thứ 2. Từ đây đến đây. Tôi ấn vào Ctrl C và Ctrl B bỏ. Ctrl C là copy và Ctrl B bỏ là copy xuống dưới. Và đối tượng mà chúng ta vừa copy xong là phải nằm dưới đối tượng gốc. Đối tượng gốc vừa rồi tôi đang chọn này. Và tôi kéo xuống cho các bạn xem. Và sau khi tôi kéo xuống xong thì tôi sẽ thay đổi màu cho nó bằng cách là tôi sẽ chọn vào vị trí là hơi đậm hơn một tí. Hơi đậm hơn một tí. Và tất nhiên phải dùng bằng mắt nhìn nhé. Và lúc này tôi ấn OK thì các bạn sẽ nhìn thấy là thầy Khánh đã làm ra xong một sản phẩm. Lúc này nó có đậm, trung gian, sáng. Nó có tỷ lệ to, vừa và bé. Và đây là hình thức chuyển độ. Chuyển độ từ dưới nền lên trên giá trị sản phẩm. Chuyển từ tối sang sáng để cho các bạn là đặt ở chỗ sáng là chính là sản phẩm bạn mong muốn. Sản phẩm của các bạn đặt ở vị trí đó có thể là chữ, có thể là logo, chứ không nhất thiết phải là một cái sản phẩm nào đó cụ thể. Các bạn nhớ cho tôi việc đó. Được chưa? Rồi, vậy thì sau khi đã làm xong cái này thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là tôi lại có thể được quyền là Ctrl C và Ctrl B được không ạ? Ctrl C là copy và Ctrl B là copy xuống dưới đối tượng gốc. Tôi lại cầm đối tượng này tôi kéo ra một tí và tôi lại xuống một tí màu cho các bạn. Đấy ạ. Và sau khi mà xuống cái màu được thì các bạn sẽ nhìn thấy là nó bị chết màu. Và nó màu gọi bị dấp dính. Giữa nền và cái cấp độ này nó bị dấp dính. Các bạn hiểu cái này của tôi chứ nhỉ? Alo? Alo. Dạ hiểu thầy ơi, hiểu rồi ạ. Vậy thì người ta có hai cách. Một là chọn vào ông này ở dưới nền, đậm lên một tí là câu chuyện của chúng ta giải quyết được. Được chưa? Thì các bạn nhớ cho tôi là lúc nào khi và tất cả những đối tượng vừa rồi tôi copy nó chỉ là giá trị về trang trí thôi. Mà đã là trang trí thì không bao giờ được quyền cầm kéo to đùng như này là sai. Hình thức trang trí nó chỉ giúp cho cái thiết kế của bạn nó đẹp hơn thôi, chứ nó không phải làm cho các bạn bị vỡ bố cục hay để bị lệch lạc với bố cục. Các bạn lưu ý cho tôi việc đó. Rồi, sau khi đã làm xong tôi đã có một biểu tượng về thiết kế. Lúc này rất là giống phong bì thư, rất giống card visit. Được chưa? Và tất nhiên đối với một người thiết kế thì chúng ta có thể thay đổi cái kích thước bằng cách như sau này. Chúng ta có thể chọn 1 này, giữ shift chọn 2 này, giữ shift chọn 3 này và giữ shift chọn 4 này. Các bạn nhìn đi chưa? Tôi cầm cả 4 tôi kéo đi được không? Thì cái thằng Illustrator nó rất là đặc biệt ở chỗ này. Photoshop thì phải chọn từng layer giữ shift, nhưng mà riêng ông Illustrator không. Ông Illustrator chỉ cần quét qua hơi chạm vào nó thôi là chọn hết. Đấy, anh chỉ cần chạm vào em rồi em sẽ thuộc về anh luôn. Được chưa? Thì các bạn lưu ý cho tôi giá trị là khi chính vì điều đó mà chúng ta sẽ dùng cái phương pháp là để muốn copy. Thì copy có thể chọn từng cái một, giữ phím Alt, copy sang phải và giữ shift thẳng hàng như này. Được chưa? Nhưng cũng có thể là quét qua tất cả này, giữ phím Alt kéo sang phải như này. Để làm gì? Chúng ta tạo ra các hệ thống về bố cục khác nhau. Có thể loại như này, nhưng có thể loại thì tôi có thể chọn vào đối tượng này, thu sang phải này, rồi tôi chọn đối tượng này, thu sang trái này để tạo ra ngắn dài cao thấp. Người ta gọi là nhịp điệu trong thiết kế. Rồi cũng tương tự như vậy, tôi sẽ quét qua đối tượng này, tôi giữ phím Alt, tôi lại kéo xuống phía dưới một tí nữa. Đoạn này các bạn hiểu chưa? Alo? Dạ hiểu rồi thầy ơi. Rồi, đấy nhá, tôi đang dạy rất kỹ cho các bạn nên là các bạn nhớ là cái móng này chúng ta xây phải rất là chắc. Nào, tôi sẽ chọn vào đây. Cũng tương tự như vậy thì tôi sẽ làm một cách nào? Có những người thì bảo là thầy ơi, nhưng mà em có thể thu nhỏ bên này được không? Em có thể thu nhỏ sang bên này được không? Có thể thu nhỏ như này được không ạ? Có nghĩa là có nhiều sự sáng tạo cho các bạn. Được không ạ? Rồi thế nhưng mà em muốn thay đổi màu sắc được không? Ok, tôi có thể chọn một cái màu khác. Tôi có thể chọn một cái màu số 2, tại vì cái này xếp độ rồi thì cứ thế mà chọn thôi. Tôi chọn vào đây là màu số 3. Và tiếp theo tôi chọn vào cái màu này là màu thứ 4. Các bạn thấy là tôi đã có một cái màu mới cho các bạn. Được chưa? Rồi tiếp theo cũng tương tự như vậy thì tôi sẽ thay đổi cho nó một vài cái nền tảng như sau. Tôi lại chọn vào đối tượng và tôi sẽ làm sao? Tôi quét qua đối tượng này, quét qua hai thằng này thôi thì tôi giữ phím Alt. Nhớ nhá, quét qua như này, quét qua hết này.
Nhưng mà tôi quét qua hai thằng ngoài thôi thì giữ phím An và chỉ copy hai thằng ngoài thôi ạ. Với một cái biểu tượng như này thì các bạn nhớ cho tôi là tôi có thể chọn vào phương thức như sau. Tôi phóng to. Và cái màu này các bạn có thể chọn cho tôi một cái màu tím. Màu này các bạn có thể chọn màu vàng và các bạn có thể tạo ra một hình thức trang trí giống như bài hôm trước. Những bạn nào Photoshop từ đầu thì các bạn sẽ nhìn thấy của tôi đó là gì? Tôi vẽ một cái hình vuông tôi sẽ kéo vào đây. Đó. Và sau khi kéo xong thì tôi sẽ phóng to cho nó, bởi vì tôi đã vẽ xong một cái nét rồi, phóng to lên. Được chưa? Tôi phóng to lên như này và tôi lại dùng cái hình như này và tôi vẽ đây. Đây là hình thức trang trí và chúng ta phải luyện tập những hình thức trang trí này. Trong quá trình khi vẽ các bạn nhìn này, tôi vẽ như này nó có thể bị lệch. Thì nhớ một điều rằng giữ ship là trở thành hình vuông và buông ship ra thì trở thành hình chữ nhật như bình thường. Đó, giữ ship là hình vuông nhé. Và các bạn muốn dịch chuyển đối tượng này lên trên xuống dưới thì giữ phím cách cho tôi thêm một lần nữa. Chưa buông ship, chưa buông chuột, giữ cách cầm đối tượng lên trên như này là căn chỉnh luôn, ăn luôn vị trí đầu tiên. Được chưa? Rồi. Sau khi đã có đối tượng xong, tôi có thể chọn đối tượng đó, ấn vào Ctrl C, Ctrl F là copy lên trên. Và tôi giữ phím An là đồng tâm, tôi kéo vào đây, giữ Shift là đồng dạng, tôi kéo vào đây. Và lúc này tôi tạo ra miếng mới rồi thì cái miếng này tôi muốn rằng nó trùng với màu nền thì tôi chỉ cần dùng phím Y ngắn trên bàn phím chỉ thẳng vào màu nền. Thế là các bạn sẽ nhìn thấy tôi đã có màu nền như này. Đấy, một chi tiết nhỏ nhưng mà tôi vẽ rất kỹ như này. Nhìn thấy không ạ? Rồi cũng tương tự như vậy, với cái biểu tượng như này thì chúng ta phải làm cái gì? Tôi lại vẽ một cái biểu tượng mới và tôi lại vẽ như này. Rồi, sau khi vẽ xong thì cái hình màu của chúng ta đã không trùng với cái màu ở phía trên. Thì các bạn có thể học hỏi bằng cách dùng phím Y ngắn và chỉ thẳng vào đây. Lấy màu nền. Tiếp theo cũng tương tự như vậy, tôi lại chọn vào đối tượng, tôi lại giữ Shift và tôi vẽ đây, tôi vẽ cái hình này. Giữ phím cách. Đặt lên phía trên. Rồi, sau khi đặt lên phía trên xong tôi cũng tương tự như vậy, tôi lại chọn vào đối tượng đó. Ctrl C là copy và Ctrl F là copy lên trên đối tượng gốc. Và tôi giữ phím An là đồng tâm và Shift là đồng dạng. Tôi chọn vào đây. Và cũng tương tự như vậy, tôi dùng phím Y ngắn tôi chỉ vào đây, tôi có được cái nền tảng tiếp theo. Được chưa? Rồi, sau khi đã làm xong thì tôi đã có một hình thức trang trí tiếp theo cho các bạn, đó là hình thức như thế này. Được chưa? Thì đấy là hình thức mà chúng ta vừa vẽ ra. Tiếp theo nữa thì các bạn sẽ chọn vào đối tượng này, bạn giữ phím An, bạn kéo xuống dưới vào đây cho tôi. Tất nhiên làm đi làm lại để luyện phím V, làm đi làm lại để chúng ta thiết kế cho nó đẹp thôi. Được chưa? Rồi, cũng tương tự như vậy, tôi sẽ chọn vào đây. Tôi có một cái màu tên là nâu. Tôi copy cho nó bằng Ctrl C và Ctrl F là copy lên trên đối tượng gốc. Tôi kéo từ dưới lên trên như này, tôi đổ cho nó một cái màu. Được chưa? Lúc này có hai giá trị như sau là tôi sẽ vẽ một cái biểu tượng, một cái nền như thế này, tôi giữ Shift tôi vẽ vào đây. Và sau khi tôi vẽ xong thì tôi dùng phím Y ngắn và tôi chỉ vào đây, tôi lấy được một cái màu đậm ở đây. Sau đó tôi lại cầm đối tượng này, tôi giữ phím An, tôi lại copy ra. Đấy, đôi lúc tôi dùng phím An tôi copy ra. Và tôi dùng phím Y ngắn tôi chỉ vào đây thì tôi lại có cái màu như thế này. Đấy, các bạn có nhìn thấy không ạ? Và trong cái phần này thì tôi có thể tạo ra hình thức trang trí bằng cách là tôi tích vào đây Ctrl C, Ctrl F, copy vào đây, tôi giữ phím An, tôi thu nhỏ lại, Shift An, dùng phím Y ngắn chỉ vào đây. Và cũng tương tự như vậy thì tôi sẽ chọn vào đây, tôi chọn vào Ctrl C, Ctrl F, mà copy lên trên đối tượng gốc, tôi thu nhỏ lại. Lúc này tôi dùng phím Y ngắn tôi chỉ vào đây thì đây là hình thức trang trí thôi. Các bạn nhìn đây. Đây là hình thức trang trí. Và trang trí như nào thì đấy là việc của chúng ta, đúng không? Và tất nhiên sau khi làm xong tôi sẽ chọn đối tượng này. Tôi lại copy ra một đối tượng, bởi vì tất cả những sự trang trí này tôi không lấn át vào hình chính, tôi chỉ là chi tiết phụ thôi. Ctrl C, Ctrl F và tôi kéo từ dưới lên trên, từ trên xuống dưới, tôi kéo vào đây. Và sau khi làm xong thì tôi có thể dứt lệnh bằng cách là tôi tích cái này, tôi kéo xuống dưới, hay là có thể dùng chuột xuống, hay là dùng mũi tên đi xuống một tí, đi xuống một tí. Các bạn sẽ nhìn thấy tôi có một hình thức trang trí cho thiết kế như thế này. Cũng tương tự như vậy, tôi sẽ có một cái nền tảng, tôi lại giữ phím An, tôi lại copy vào đây. Đây là tất cả những hình thức sáng tạo mà các bạn đi từ những cái giá trị cơ bản nhất. Rồi, ok. Tôi tích vào đây, tôi sẽ chọn cho các bạn một cái màu tên là cam. Tôi ấn vào Ctrl C và Ctrl F. Tôi đẩy đối tượng lên trên như thế này. Cũng tương tự như vậy. Tôi lại chọn một cái màu cho các bạn. Các bạn có thể chọn cho tôi màu ghi để nó phù hợp với màu cam. Sau đó tôi chọn vào biểu tượng là một cái hình vuông như thế này. Với cái hình vuông này thì các bạn để ý cho tôi là tôi sẽ chọn ở phương thức là tôi sẽ cầm đối tượng này, tôi giữ ra góc, tôi giữ Shift tôi xoay như này thì nó sẽ được như này. Tôi có và tôi đặt vào vị trí, đây là thằng số 1.
Được chưa? Sau khi đã có thằng số 1 xong thì các bạn nhớ cho tôi là cái biểu tượng của chúng tôi đã làm xong, và tôi sẽ dùng phím Alt tôi lại copy sang bên này. Nhưng cái copy thì tôi lại phải cho nó nhỏ hơn. Đây tôi có hình số 2. Tôi lại giữ phím Alt tôi copy sang bên này, tôi lại có hình số 3. Và tất nhiên là 3 cái này nó sẽ được nhảy. Không to. Lúc này sau khi làm xong tôi chọn vào đối tượng số 1, tôi lại ấn vào Ctrl C, Ctrl F, tôi lại giữ phím Alt, tôi lại kéo vào trong. Và lúc này sau khi kéo xong thì tôi dùng phím Y ngắn, tôi chỉ vào đây tôi lấy màu cam. Cũng tương tự như vậy, tôi ấn vào Ctrl C và Ctrl F là copy lên trên đối tượng gốc, tôi lại giữ phím Alt tôi kéo vào đây. Tôi có màu số 2. Và sau khi đã có màu số 2 thì tôi không chọn cái này nữa, bởi vì hai thằng ở ngoài cùng là bằng nhau. Nên tôi chọn vào biểu tượng đó, tôi giữ phím Alt trên bàn phím và kéo đối tượng sang phải. Được chưa? Thì thường lúc này các bạn sẽ gặp một cái vấn đề như đối tượng chúng ta copy ra nhưng lại nằm dưới cái đối tượng bên này, thì bằng cách nào? Thì người ta có một lệnh đó là Ctrl Shift ngoặc vuông bên tay phải lên trên. Và đã là lên trên rồi thì tôi sẽ cầm đối tượng và tôi kéo đây chính xác luôn. Thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy tôi đã tạo sự trang trí cho chúng ta. Cũng tương tự như vậy thì muốn tạo ra nét mảng thì người ta có thể chọn đó Ctrl C, Ctrl F và tôi lại kéo từ trên xuống dưới. Đấy, đi từ những cái hình rất là cơ bản. Và sau khi làm xong thì tôi sẽ cầm đối tượng này, tôi sẽ dịch chuyển xuống dưới một tí nữa, dịch chuyển đây là hình thức trang trí của tôi. Đó, đấy là một cách. Và tất nhiên sau khi đã có hình thức trang trí xong thì các bạn nhìn vào đây này, đối tượng trên nút ngoài giá trị chọn về màu nhá. Nhìn này, các bạn có thể dùng phím Y ngắn, bạn chỉ vào đây là lấy màu này, sau đó bạn sẽ tích nút vào đây để lấy cái màu nó sáng hơn một tí này. Sáng hơn chút xíu nữa là sáng chút xíu nữa. Đấy. Thì có phải nó sẽ cùng tông màu không? Nhá. Rồi tiếp theo là rồi, sau khi đã làm xong thì các bạn nhìn là 1 2 3 4 rồi, làm 6. Chúng ta cầm biểu tượng đó và chúng ta lăn chuột xuống dưới một tí nữa. Copy một đối tượng. Lúc này chúng ta có một nền tảng như sau là tôi ấn vào Ctrl C và Ctrl F thì tôi sẽ đẩy từ trái qua phải với tỷ lệ 1/3, 1 2 3. Sau khi xong thì tôi sẽ luôn luôn tạo ra một giá trị là có gì đậm, có nhạt, đúng chưa? Các bạn có thể chọn cho tôi một cái nền màu hồng. Chúng ta có thể chọn một cái màu xanh dương, sau đó thì cái màu này tôi sẽ để màu sáng, được chưa? Tôi cũng copy. Ctrl C, Ctrl B là copy xuống dưới đối tượng gốc, các bạn sẽ kéo đối tượng sang phải. Thì trong input nó có một cái rất hay của các bạn, nó có opacity. Đó, opacity nó nằm đâu thì nó nằm ở thanh thuộc tính ngang này, các bạn gõ cho tôi luôn. Ví dụ 50. Được chưa? Rồi cũng tương tự như vậy, bạn tích vào đây, bạn ấn vào Ctrl C và Ctrl B tiếp theo một lần nữa thì bạn sẽ đẩy sang phải cho tôi. Lúc này các bạn gõ cho tôi giá trị là 30% thì các bạn sẽ nhìn thấy như này. Đấy, đây cũng là một cái cách mà người ta lựa chọn. Rồi cũng tương tự như vậy, giữ phím A chúng lại copy sang phải thêm một lần nữa. Các bạn hãy chọn cho tôi một cái màu rất là đậm. Được chưa? Đây tôi sẽ có một cái tiên về màu tím, còn cái này là tím bên trái cho bạn, hai màu khác nhau này. Rồi màu huyết dụ đi. Chọn cái màu này đi. Được chưa? Rồi, sau khi đã làm xong rồi tôi lại có tiếp theo một lần nữa cho các bạn, đó là về cái cách mà chúng ta tạo ra thiết kế nhé. Đây ạ. Các bạn sẽ tích vào một cái biểu tượng đây, Ctrl C, Ctrl F và chúng ta đẩy từ dưới lên trên, từ trên xuống dưới, và chúng ta hãy chọn cho nó một cái màu sáng hơn. Sau khi đã có màu sáng hơn xong thì bạn giữ Shift, bạn kéo xuống đây cho tôi một tí, và lúc này chúng ta sẽ thực hiện một thao tác là Ctrl C, Ctrl F một lần nữa nhé. Chúng ta sẽ cầm đối tượng này, chúng ta đẩy lên trên đây và dịch chuyển lên trên. Sau khi dịch chuyển lên trên xong thì cái đối tượng này của chúng ta nó có một cái giá trị như sau. Tôi có thể đặt opacity bằng 50% thì nó sẽ mờ hơn đối tượng chính. Và đã có mờ xong rồi tôi giữ phím A, tôi copy xuống đây. Đấy, tôi tạo ra một cái biểu tượng như này. Rồi, sau khi làm xong thì bây giờ tôi lại dùng một cái hình chữ nhật, tôi đặt vào đây ạ. Sau khi đặt xong thì các bạn nhớ cho tôi là tôi chọn một cái màu có thể là thiên về màu rất là sáng, màu hồng luôn. Tôi cầm biểu tượng đó và tôi ra góc biểu tượng, tôi xoay như thế này và tôi đặt vào đây. Đây là hình số 1 của tôi. Sau khi làm xong thì tôi sẽ đặt cái này giá trị này rơi tầm khoảng 50% hoặc 60% gì tùy các bạn. Ví dụ 50. Chọn xong tôi ấn vào Ctrl C và Ctrl F, tôi giữ phím A tôi kéo vào trong như thế này. Thì chắc có lẽ là tôi sẽ để cái này là khoảng 30 thôi nhá, 30. Sau đó bên trong tôi sẽ để là 50. Rồi, sau khi 50 xong tôi ấn vào Ctrl C và Ctrl F thêm một độ nữa, tôi sẽ thu vào trong một tí nữa. Và cái này thì tôi gõ 100 nhá, các bạn nhớ nhá, 100 rõ ràng như thế này luôn. Rồi,
Sau khi đã 100 xong thì cái này chính là sau này tôi sẽ đặt ảnh vào sau. Tôi giữ phím Man, tôi copy sang phải một cái nữa, nhỏ hơn ở phím Man. Rồi, lúc này tôi ấn vào Ctrl C và Ctrl F thêm một lần nữa thì các bạn giữ phím kéo ra và tôi gõ 50%. Hoặc là các bạn có thể gõ vào cho tôi là 30%. Rồi, sau khi đã có được cái đối tượng này xong thì các bạn sẽ nhìn này, cái miếng này tôi có thể đặt là màu trắng nhưng nó đang nằm phía dưới. Tôi ấn vào Ctrl Shift ngoặc vuông bên tay phải nó lên trên tất cả. Đối tượng này các bạn sẽ nhìn thấy là lúc này khi tôi tích vào thì nó sẽ được đây, không thể chọn được cái thằng dưới. Vậy thì tôi phải cho xuống dưới một lớp bằng lệnh là Ctrl ngoặc vuông bên tay trái. Rồi, sau khi Ctrl ngoặc vuông bên tay trái thì tôi kiểm tra lại một, tôi giữ Shift chọn 2. Và tôi giữ phím Man, tôi kéo sang bên tay phải nên tôi có được điều mà tôi mong muốn, tôi có được cái nào. Đó, các bạn nhìn ạ, đây là một loại bố cục. Và tiếp theo nhớ một điều rằng là trong cái thiết kế này thì cái lệnh của chúng ta đang là màu hồng và cái nét viền của chúng ta đang là không có cái gì cả, thì người ta sẽ có một cái lệnh là Shift X, là đảo ngược giữa nét và hình cho nhau. Có nghĩa là lúc này tôi đảo ngược thì ngay cái nét này của chúng ta là màu hồng, còn cái màu của chúng ta lại là không có gì. Các bạn nhìn Shift X này. Đó, Shift X đảo ngược là chỉ có nét màu hồng thôi, đảo ngược và nét cho nhau, được chưa? Ok, biến mảng màu trở thành viền quá nhanh luôn, Shift X. Đó, cả lớp mình nhìn thấy cái này chưa nhỉ? Dạ thầy ơi. Rồi tiếp theo nhá. Lúc này chúng ta sẽ có một cái nền tảng tiếp theo nữa, chúng ta giữ phím Man, chúng này copy xuống dưới một lần nữa. Đối tượng của chúng ta là Ctrl C, Ctrl F, chúng ta đẩy từ trái qua phải với tỷ lệ màu như thế này. Tôi gõ ở đây là màu trắng và tôi sẽ chọn cho nó một cái màu nó đậm hơn. Gõ vào đây các bạn sẽ chọn opacity rơi tầm khoảng 20% hoặc là 30% nếu mà các bạn thấy là chưa đủ độ. Lúc này đây là background, tôi sẽ cầm đối tượng này, tôi giữ phím Man là copy, kéo sang phải là copy sang phải. Và giữ Shift là thẳng hàng và copy sang phải thẳng hàng, được chưa? Giữ Alt là copy, Shift là thẳng hàng, kéo sang phải là copy thẳng hàng sang bên tay phải. Sau khi bạn copy xong, bạn hãy ấn vào lệnh như sau là tổ phím Ctrl D, bạn sẽ lặp lại cái lệnh bạn vừa làm, Ctrl D. Lúc này tôi có được biểu tượng thứ hai cho các bạn, đó là lặp lại như thế này. Cũng tương tự như vậy, tôi sẽ cầm đối tượng, tôi giữ phím Man, tôi kéo xuống phần phía dưới một tí nữa. Tôi chọn vào biểu tượng là Ctrl C và Ctrl F và tôi sẽ kéo từ dưới lên trên và từ trên xuống dưới cho các bạn. Trong trường hợp này tôi để một cái màu nâu. Màu này là màu nâu như thế này. Màu này thì tôi sẽ để một cái màu trắng hoặc là màu vàng sáng như này. Thì cái này tôi giảm độ lên rơi tầm khoảng 50% thì các bạn sẽ thấy nó khá mờ. Tôi giữ phím Man, tôi kéo đây, các bạn có thể làm bánh mì, cà phê chưa? Đấy, giữ phím Man, kéo xuống dưới, Shift là thẳng hàng. Kéo xuống dưới thẳng hàng, như vậy là copy xuống dưới. Chúng ta chỉ dần dùng cái tổ phím là Ctrl D nhé, Ctrl D như thế này, Ctrl D như này, Ctrl D như này, Ctrl D như này, Ctrl D như này, Ctrl D. Thế là chúng ta đã có được cái tiêu chí của chúng ta mong muốn. Rồi, tiếp theo. Cũng tương tự như vậy, Ctrl Shift H là chúng ta sẽ có được cái gì nữa? Chúng ta lại có được một cái màu mới, chúng ta giữ phím Man, copy sang đây. Các bạn hãy chọn cho tôi một cái màu như thế này. Và trong nguyên tắc về trang trí thì các bạn biết rồi là chúng ta có thể vẽ một cái hình giữ Shift, chúng ta đặt vào đây. Cái này nó có bắt điểm nên các bạn yên tâm một điều rằng nó sẽ bắt điểm này cho các bạn. Cái này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái màu trắng, đúng không? Và nhớ một điều rằng cái màu trắng này chúng ta được quyền chọn một cái thuộc tính là ở bên Photoshop nó có hòa trộn thì bên này có hòa trộn không, thì các bạn nhìn này, cái hòa trộn trong Inus của chúng ta nó có tính năng là bước số 1 chọn vào hình. Bước số 2 là tích vào biểu tượng của hai hình tròn đồng nhau, được chưa? Thì nó sẽ ra cái bảng là transparency như này, thì các bạn sẽ nhìn thấy chữ no mờ không ạ? Đó, bạn sổ cái này xuống và lúc này chúng ta sẽ chọn vào thuộc tính đó là gì? Overlay hoặc Softline đấy, overlay. Thì bạn nhìn thấy chưa? Màu sắc này. Nhưng trong trường hợp này tôi không nhất thiết phải chọn màu như này, bởi vì như thế là màu hòa trộn nó sẽ rất là dở màu. Nên chính vậy tôi chọn vào no mờ cho các bạn xem. Cái tiêu chí đầu tiên cho các bạn tôi sẽ gõ vào đây rơi tầm khoảng 80%. Nếu bạn chọn 90% như này thì nó sẽ đứng này, trầm đến 1 độ. Sau khi làm xong tôi giữ phím Alt là copy, Shift là thẳng hàng, kéo đây nó thẳng hàng như này. Tôi gõ vào đây là 70. Cứ xuống lần lượt như vậy. Đối tượng này tôi lại kéo theo chiều chéo luôn. Giữ Shift nhé. Rồi,
Tiếp theo cầm đối tượng này giữ phím Alt kéo sang phải nữa thì các bạn sẽ có thuộc tính tiếp theo, đó là giữ phím Alt kéo đây. Tôi gõ về đây là 50. Cũng tương tự như vậy, giữ phím Alt tôi kéo theo chiều chéo, giữ Shift 50 có rồi, tôi kéo theo chiều chéo rồi. Thì cái tổ phím vừa rồi tôi vừa dùng cho các bạn đó là Ctrl D, lặp lại lệnh mình vừa làm là kéo theo chiều chéo, được chưa? Thì có luôn. Cũng tương tự như vậy, tôi sẽ chọn đối tượng này, tôi giữ phím Alt tôi lại kéo xuống phía dưới. Tôi gõ vào đây là 30%. Và cũng tương tự như vậy, giữ phím Alt tôi đẩy lên trên đây. Tôi chọn cho bạn 30% xong rồi tôi ấn vào Ctrl D, xong. Tôi giữ phím Alt tôi kéo sang phải. Tôi gõ vào đây, tôi sẽ đặt là 10. Rồi, tôi giữ phím Alt tôi kéo xuống đây một tí nữa sao? Và tôi ấn vào Ctrl D. Đấy. Rồi, lúc này các bạn sẽ thấy là tôi lại cầm đối tượng này. Vậy thì cái nguyên tắc của biểu tượng của chúng ta đã có được cái này rồi. Chúng ta tạo ra một sự trang trí bằng những ô màu rồi. Thì trong Inut như tôi đã chia sẻ cho bạn, muốn tạo có nghĩa là chúng ta muốn chọn được nhiều đối tượng thì chúng ta phải giữ phím Shift. Ví dụ tôi chọn một đối tượng như này, tôi muốn chọn thêm thằng này thì tôi giữ Shift, tôi chọn vào đây. Tôi muốn loại trừ nó thì tôi giữ Shift, tôi tích vào đây, loại trừ. Được chưa? Giữ Shift là thêm, Shift thêm. Hãy cứ tích Shift và tích vào đối tượng là chúng ta sẽ thêm nó. Thế là chúng ta chọn được hết cái này thôi. Và sau khi đã chọn hết xong thì các bạn muốn sau này mà chúng ta không phải mất thời gian là cứ phải chọn được cái một này, các bạn có thể group lại bằng lệnh là Ctrl G và tách ra bằng lệnh là Ctrl Shift G. Được chưa? Nhìn này, Ctrl G. Và lúc này tôi sẽ nhìn là tích màn hình trắng, tôi chỉ cần tích vào đây phát được luôn. Được chưa? Rồi, kéo đây thì các bạn thao là giữ Shift, các bạn sẽ kéo đây nó nhỏ tầm này thôi, nó rất xinh xắn. Rồi, tôi muốn tách ra để làm sao, tôi muốn dịch chuyển ra bằng cách nào thì tôi chuột phải, tôi chọn vào Ungroup hay tương ứng với lại là Ctrl Shift G. Được chưa? Rồi, Ungroup. Và lúc này sau khi đã đưa xong sang bên này thì chúng ta được quyền là xong, chúng ta chọn vào đây, chúng ta giữ phím Alt kéo vào đây, tôi có thể thu nhỏ lại. Được chưa? Sau đó tôi có cái này, tôi sẽ cầm biểu tượng này tôi đặt vào đây. Tôi lại kéo to ra một tí. Sau đó tôi lại cầm đối tượng này tôi kéo vào đây, tôi lại thu nhỏ ra tẹo như thế này. Rồi giữ phím Alt tôi kéo vào đây, tôi lại kéo to ra như này. Ví dụ cái kéo to như này tôi sẽ đảo ngược vị trí bằng công cụ Shift X thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là trang trí đây. Cái nét này của chúng ta đang bị to bởi vì nó tùy thuộc trang ở phía trên, nhìn thấy chưa? Đối tượng chúng ta vẽ ra là nét viền của chúng ta đang là 1. Chúng ta muốn nét viền của chúng ta không bị thô thì chúng ta có thể tích vào nó. Chúng ta có thể chọn bằng 0.5 nhỏ hơn. Rồi 0.5 xong thì tôi lại giữ phím Alt tôi cầm vào biểu tượng này. Tôi lại cầm và tôi phóng to như này, được chưa? Rồi tôi cầm biểu tượng này tôi lại kéo vào đây, tôi copy như thế này. Rồi tôi cầm biểu tượng này tôi kéo vào đây như thế này, và tôi lại cầm biểu tượng này tôi lại kéo vào đây như thế này. Đấy, có nghĩa là thực sự là chúng ta tạo ra những hình trang trí. Rồi cầm biểu tượng này tôi sẽ dùng phím Alt tôi kéo vào đây thì có phải là tạo ra những biểu tượng chấm như này không ạ? Ok, và đây chỉ là hình thức mà chúng ta trang trí cho một cái background của chúng ta thôi. Đó, xong. Đấy, thiết kế của chúng ta như vậy, được chưa? Rồi. Còn cách thứ hai là để muốn chọn được tất cả đối tượng thì các bạn có đồng ý với tôi là ý nút cứ quét qua nó một tí là chọn hết không? Thì ví dụ tôi quét qua như này thì có phải chọn hết không? Thì bây giờ tôi muốn loại trừ thằng nào thì tôi giữ Shift tôi tích vào đây, thì có phải loại trừ ông này không? Tôi kéo ra thì ông này ông sao? Ông này giữ lại này. Rồi vậy thì các bạn nhìn này cách chọn tôi. Ví dụ tôi muốn chọn tất cả những cái ông như này mà đỡ phải giữ Shift từng cái một thì tôi sẽ quét qua tất cả, được chưa? Thì chọn cả background. Thì bây giờ tôi loại trừ background được không ạ? Giữ Shift tích một phát nữa. Thế là tôi chọn là thằng này rồi. Và lúc này sau khi đã chọn thằng này xong tôi ấn vào Ctrl G là group. Và đã là group xong thì tôi giữ phím Alt tôi kéo sang bên này. Tôi dùng phím O vừa học xong giữ Shift kéo nhảy. Kéo sang phải như này, có phải đối xứng không? Và sau khi đã đối xứng xong thì tôi trở về phím V tôi đặt vào vị trí góc là xong rồi. Và lúc này cái vị trí này thì tôi có thể làm sao thu nhỏ được không ạ? Giữ Shift tôi kéo đấy, tôi thu nhỏ hơn, trên to dưới bé. Đây là một cách hình thức. Và tất nhiên là cái giá trị này các bạn chỉ cần đặt cho tôi một cái text là xong. Câu chuyện của chúng ta ổn rồi, tích thẳng vào đây này. Được chưa? Và chọn một cái phông chữ đặt thẳng trực tiếp vào vị trí này. Rồi sau khi đặt xong như này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái màu tên là trắng như này thì có phải là được không ạ? Đó, đấy là cách thiết kế và tương phản của chúng ta. Tôi đã làm xong một cái phiên bản tiếp theo. Cũng tương tự như vậy, giữ phím Alt bạn sẽ đẩy sang phải giúp tôi một tí nữa và chúng ta sẽ được quyền chọn một phương pháp. Chúng ta ấn vào biểu tượng là Ctrl C, Ctrl F là đẩy từ trên xuống dưới, từ dưới lên trên, và chúng ta chọn một cái màu
Cái này tôi gõ về giá trị là opacity bằng 50%. Sau đó tôi lại chọn đối tượng này, tôi ấn vào Ctrl C và Ctrl F, tôi lại đẩy từ phải qua trái, từ trái qua phải, được chưa? Lúc này thay cho việc mà tôi chọn một cái màu thì tôi chỉ cần giữ phím Y ngắn trên bàn phím và chỉ thẳng vào đây phát tôi lấy được cái màu luôn. Thì cái này có thể là giấy hộp quà hoặc là in cho cái mẫu vải hay cái gì đó, có thể là thiết kế như thế này. Thì đây là một trong những cái hình thức mà chúng ta vừa học xong, chúng ta có thể tạo ra những cái phiên bản thiết kế 10 cái này nhé. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, được chưa? Ok, mọi người hiểu cái này chứ nhỉ? Alo. Dạ hiểu rồi thầy ơi. Rồi bây giờ các bạn sẽ có mấy chục phút để thực hành. Và trong quá trình thực hành thì có vấn đề gì thì mình sẽ hỗ trợ cho các bạn nhá. Ok, ngồi thực hành thôi, mình sẽ tạm dừng quay ở đây đã.